Nào các bạn nhìn này, hôm nay thì chúng ta sẽ bắt đầu với bài số 1 của Photoshop. Thì trước khi vào bài số 1 ấy, thì chúng ta cũng chia sẻ thật sự về cái phần mềm này. Thì phần mềm này là một trong những phần mềm đứng đầu về điểm ảnh. Nếu nói về chỉnh sửa ảnh thì chắc chắn là Photoshop đứng số 1. Nên chắc chắn bạn phải biết thế mạnh nó là cái gì để bạn chọn nó, được không ạ? Thì cũng giống như tất cả các chương trình khác thôi, thì cái công việc đầu tiên mà khi bạn làm thiết kế thì chắc chắn bạn phải đặt ra một câu hỏi, đó là tôi cần một cái khổ giấy kích thước bao nhiêu. Tại sao tôi phải cần cái điều đó? Bởi vì khách hàng người ta yêu cầu tôi, đúng không ạ? Em ơi, em thiết kế cho tôi một cái banner, và cái banner đấy để dành để in ấn bên ngoài, hay là dành để up lên Facebook, hay up lên website, hay là up cái gì đó, thì nó phải đầy đủ các nguyên tắc. Đây là phần của các bạn đòi hỏi khách hàng, đồng ý không ạ? Chứ không phải tự mình làm ra nhá. Nên là khi người ta bảo đặt câu hỏi là thiết kế cái gì thì bạn phải hỏi là cho em hỏi kích thước của anh là bao nhiêu ạ? Đồng ý không ạ? Chứ đừng bao giờ để em thiết kế xong rồi mang về nhà thiết kế xong cuối cùng mới sai sử kích thước, sai sử hệ màu, chết luôn. Các bạn hiểu cái này chưa đã? Nên tôi khuyên các bạn một câu rằng là cái việc kích thước rất là quan trọng. Nên chúng ta sẽ ấn vào biểu tượng là tạo ra khổ giấy bằng Ctrl N, nhìn thấy chưa? Các bạn có nhìn thấy cái này không ạ? Ok, chúng ta có thể ghi, và sau mỗi lần ghi đấy bạn nên đóng khung lại cho tôi. Đóng khung bằng cách nào? Ví dụ bút chúng ta chỉ có một loại màu thôi thì chúng ta đóng khung cái này. Còn nếu mà bạn nào có hai cái bút có hai cái màu thì không cần đóng khung đâu, bạn chỉ cần thay màu tôi là ok lắm rồi. Xong chưa? Ok. Chúng ta cứ ghi, đoạn nào tôi dừng lại và tôi nhấn nhá thì chắc chắn là các bạn sẽ phải ghi là cái chắc nha. Một ngày nào đó chúng ta quên mà, thì chúng ta còn có thứ để chúng ta nhìn, chứ chúng ta ghi như một bài văn thì chắc chắn sẽ không ok đâu. Được chưa? Và sau khi mà tôi tạo ra khổ giấy thì nó sẽ xuất hiện cho tôi một cái bảng. Và cái bảng này nó khác so với CS6. CS6 là chúng ta phải tự tìm. Còn riêng phiên bản từ CC đổ lên thì bắt đầu các bạn sẽ thấy là nó sẽ trình bày được tất cả cái khả năng phục vụ của chương trình Photoshop của chúng ta. Ví dụ các bạn có thể thiết kế về in ấn, nhìn đúng không ạ? Ok, chúng ta sẽ thiết kế bằng những cái app, thiết kế về website, thiết kế về mobile, và thiết kế về phim. Và các bạn nhớ một điều rằng cái nguồn tư liệu mà để người ta làm phim đó thì người ta lấy từ Photoshop và Illustrator. Làm ra những cái TVC, làm những cái intro về một cái chương trình quảng cáo thì người ta sẽ lấy từ hai nguồn, đó là Photoshop và Illustrator. Các bạn yên tâm một điều rằng chắc chắn là bạn phải học chắc cái này là cái chắc đấy. Có nhiều người bảo là em học vào quay phim thôi, em không quan tâm đến cái việc đồ họa lắm đâu, nhưng mà thực sự là người đấy chỉ là người cầm máy quay thôi. Chứ còn thiết kế tốt thì người ta phải là vẫn là tư duy về khung hình. Em có thấy chụp ảnh có phải là tư duy khung hình không? Tỷ lệ 1/3 không? Tỷ lệ vàng đấy. Vậy thì trong thiết kế đồ họa tôi có không? Có chứ. Chả lý do là không có cả. Nào, xong chưa? Và tất nhiên trong cái phần này thì tôi sẽ quan tâm đến cái việc như sau. Ví dụ bạn chọn web thì cái đơn vị của chúng ta là cái gì? Ví dụ chúng ta chọn vào website thì đơn vị của chúng ta là chắc chắn là pixel. Các bạn hiểu cái này chưa? Còn nếu mà bạn chọn về in ấn thì bạn yên tâm một điều rằng cái này chắc chắn là cm và mm để chúng ta có thể lựa chọn được. Nhìn không ạ? Hiểu cái này chưa đã? Ok. Thì tôi chốt lại một câu cho các bạn như này nhá. Dù nó có tất cả những cái thông số bên này thì thường tôi sẽ đặt đầu tiên. Các bạn nhìn đặt đầu tiên chưa? Thì cái này chính là tên của sản phẩm của bạn. Và tôi khuyên các bạn nên đặt một cái tên thật là cụ thể cho một khách hàng cụ thể. Và nếu mà ai mà cẩn thận nữa thì nên đặt ngày cụ thể luôn. Thì tôi sẽ rất là ok với những người đó. Nên đặt như vậy. Em biết tại sao đặt có cả tên cả ngày không? Bởi vì là chúng ta có rất nhiều khách hàng thì chúng ta phục vụ họ thì chúng ta sẽ tìm nó rất dễ. Tại sao phải đặt ngày? Bởi vì cái ngày đấy sẽ liên quan đến việc mà các bạn đi làm, bạn chấm công đấy. Tôi đặt file nhưng mà có cả ngày. Trước khi tôi làm xong tôi sẽ gửi file đó cho giám đốc và tôi CC cho phòng kế toán hoặc phòng nhân sự để cho biết là tôi đã đi làm ngày hôm đó rồi, thì cho nó đỡ bị rắc rối một số trường hợp. Bởi vì có nhiều trường hợp là các bạn thiết kế đi làm rất là hiền lành nên hay bị bắt nạt. Tóm lại để làm như thế cho nó kinh, hiểu không ạ? Và tôi nói thật là có rất nhiều người xấu tính làm trong bộ phận nhưng mà rất là xấu tính, hay đì đọt, hay bót xén. Nên là cái kiểu mà đi làm như bảo là hôm nay em nghỉ, chẳng lý do gì cả. Đây tôi forward cho sếp tôi đấy, đặt tên cho tôi cụ thể cái này cái nhá, được chưa? Phần thứ hai ở đây nó có chiều dài và chiều rộng cho các bạn, thì ở đây chúng ta sẽ chốt lại là chỉ có 3 loại đơn vị thôi. Đơn vị thứ nhất là dành cho cm và mm. Đây là hai loại đơn vị chỉ dành cho việc in ấn bên ngoài. Ví dụ bạn in ấn Stanley,
bạn in ấn backdrop hoặc là bạn in ấn một tờ rơi gì đó thì bạn sẽ thiết kế bằng cm và mm. Đồng ý chưa? Ok, chốt hai cái đơn vị đấy cho tôi nhá, được chưa? Đúng rồi, cm và mm. Còn những cái thiết kế nào mà nằm trên Facebook, trên Zalo, trên website, trên blog thì các bạn sẽ chọn cho tôi đơn vị là pixel cho tôi ạ, cho nó rõ ràng ra, được chưa? Đây là một cái câu chuyện rất là vui, bởi vì là có nhiều bạn thiết kế buồn cười lắm. Có nghĩa là họ thiết kế in ấn, em biết thiết kế in ấn đúng không ạ? Thì thường thường cái in ấn người ta sẽ dùng cái kênh màu đó là CMYK, là xanh, đỏ, vàng, đen. Nhưng mà em biết là xuất file đấy xong gửi qua Zalo thì bỗng nhiên nó sai sở hữu màu. Bởi vì Zalo là chế độ về màu hiển thị nên nó là RGB, nên màu sẽ rất là khiếp. Nên khách hàng người ta loại luôn, người ta bảo mày thiết kế chả chuyên nghiệp tí nào. Đấy, và rõ ràng mình thiết kế rất là đẹp rồi nhưng mà mỗi tội màu trông kinh quá nên là người ta không chọn mình nữa. Bởi vì mình không biết một cái thứ rất quan trọng, đó là những màu hiển thị đó là màu RGB, và những cái gì dành cho in ấn thì dùng CMYK. Ok, đấy là một trong những kinh nghiệm mà cực kỳ là xương máu đấy ạ. Được chưa? Và chúng ta chốt lại 3 giá trị như sau là cm, mm, loại thứ hai pixel. Có nhiều người cũng đặt câu hỏi và thấy vậy thì cái in là cái gì, point là gì, cái này tôi không quan tâm. Tôi cũng không hơi đâu mà giải thích cho các bạn làm gì. Bởi vì thực ra là hôm nay tôi có giải thích cho các bạn nhưng bạn có dùng đâu. Xong rồi quên, xong rồi từ hôm nay giải thích rất kỹ, xong rồi bảo ui ông Khánh nhưng hồi xưa ông giải thích cho mình có dùng quay đâu mà. Đấy, tôi nói cho bạn biết là tôi sẽ dạy cho bạn không thiếu nhưng sẽ không bao giờ thừa nhá. Nên tôi chỉ chốt lại, bởi vì đầu chúng ta cũng chỉ có giới hạn thôi, tôi chỉ dạy những cái gì cần thiết thôi. Đồng ý không ạ? Ok, vậy thì ở đây người ta sẽ chọn giá trị là cm pixel như này, thì các bạn sẽ thấy là ở đây nó sẽ có là 2400, một chiều là 3300. Có nhìn thấy cái đơn vị này không ạ? Tôi chọn là pixel, các bạn nhớ nhá. Thì tất cả những cái giá trị mà người ta gọi là hiển thị trên màn hình, ví dụ bạn có nhìn thấy phần mềm tôi không? Bạn xem ảnh trên Facebook các kiểu không ạ? Thì người ta sẽ dùng RGB và người ta tính theo pixel. Và độ phân giải ở phần phía dưới cho chúng ta đó là 300 như này thì nó chỉ từ 72 đến 150 thôi. Độ phân giải hay là gọi là chất lượng của cái ảnh khi bạn làm ra đó thì chỉ để là 72 đến 150 thôi. Để bạn up lên web, để bạn up lên gì Facebook. Tại sao phải quy định là 72 đến 150 thôi ạ? Mà không phải là hơn. Bởi vì tôi nói cho bạn biết là một website thành công hay không là website phải vào cực kỳ nhanh. Mà nhanh hay không là do cái gì? Ảnh đấy ạ. Đúng rồi, nó phải loát nhanh. Như bây giờ ảnh của em đẹp lắm nhưng mỗi tội tôi loát mạng đơ thì tôi nói thật cho bạn biết nha, nguyên tắc của người đi search là search vào Google, tìm một cái từ khóa nào đó, xong rồi tìm ra 10 trang đấy, em kích vào trang đầu tiên. Trang đầu tiên là tất nhiên nó quảng cáo đúng không ạ? Ok, kích vào, nó quay này, tôi nói thật cho bạn biết bạn không giờ chờ luôn, bạn chọn trang số 2 luôn. Vậy thì cái quay đấy nó do cái gì? Do rất nhiều thứ, do code nặng quá, do ảnh nặng quá, vứt. Bạn hiểu cái này chưa đã? Nên ở một số trang web người ta bạn làm thiết kế banner, bạn cắm như những trang như Dân Trí chẳng hạn, nó phải quy định cho bạn là kích thước bao nhiêu và dung lượng là bao nhiêu đấy ạ. Chứ không phải là đưa khoảng mấy chục mê cho người ta là được đâu ạ. Bảo cái này nó mới nét, xin lỗi, nét về nhà ông mà dùng, còn tôi dùng nhà tôi. Đồng ý không ạ? Nó như là cái 72 đến 150 là đúng rồi, hiển thị còn hơn là dùng cái in ấn. Đúng rồi, chính xác nhá. Chúng ta chốt lại này, tất cả những cái đối tượng dành được hiển thị trên màn hình như là Facebook, trên website thì người ta sẽ có độ phân giải là 72 đến 150. Nhìn này, chọn này, các em nhìn này, chọn ở web này, nó mặc định luôn 72. Em chưa? Thực ra phần mềm nó quá chuyên nghiệp rồi. Nên là tại sao nó đưa 72? Bởi vì tôi dựa vào cái thứ chuyên nghiệp của nó tôi nói đấy ạ. Xong chưa? Rồi, phần thứ hai, các bạn nhìn này, những cái giá trị về in ấn thì bạn sẽ chọn về kích thước, đó là cm và mm cho tôi. Ví dụ tôi chọn vào cm thì chiều này sẽ là 300, độ phân giải sẽ là 300. Chất lượng ảnh phải tốt nhất bởi vì người ta dành cho in ấn. Hiểu cái này không đã? Chúng ta chốt lại cái này cái. Vậy thì chúng ta có 3 loại kích thước: pixel, cm, mm. Pixel dành cho những đối tượng hiển thị trên màn hình, còn cm và mm được dành cho những đối tượng in ấn bên ngoài. Đồng ý không ạ? Rồi, tiếp theo lại chốt thêm phần hệ màu. Đồng ý không ạ? Chốt như vậy cho chuẩn. Sau bây giờ chốt tiếp một lần nữa là hệ màu. Những cái gì dành cho in ấn
thì bạn sẽ dùng kênh màu là CMYK, là xanh, đỏ, vàng và đen. Thỉnh thoảng có đi ra hay in ngoài không ạ? Nó có cái máy mà nó có 4 màu, nó cứ rẹt đấy. Ok, đấy là xanh, đỏ, vàng, đen đấy. Hiểu cái này nhá. Thì chúng ta sẽ chọn kênh màu là gì ạ? Ví dụ tôi chọn ý đấn này, các bạn nhìn thấy chưa? Thì bạn nhìn sổ xuống này, tôi sẽ chọn vào CMYK. Có nhìn này không ạ? Còn những cái nào mà bạn hiển thị trên màn hình thì bạn chọn cho tôi kênh RGB. Và đây là hai kênh màu gọi là mạnh nhất hiện tại bây giờ, không có kênh nào hơn đâu ạ. Dùng nhiều nhất là loại này thôi ạ. Xong chưa? Rồi mọi người ghi đi, xong rồi chúng ta sẽ chốt lại cái việc đó đã. Rồi nhá, chốt rồi. Bây giờ chúng ta sẽ tiếp theo nào. Ở đây người ta sẽ có một cái cơ chế cho các bạn lựa chọn. Đó là ví dụ tôi chọn vào pixel như này thì ở đây nó sẽ có 2400. Thì thỉnh thoảng lên trên Google search một cái ảnh nào đó thì ít nhất nó phải tầm như thế này mới dùng được. Còn cái loại nào mà chỉ có rơi tầm khoảng 300-400 thì thôi nghỉ. Bởi vì sao? Bởi vì nó vỡ hình. Đồng ý không ạ? Và tôi cũng nói trước luôn là Photoshop không phải là một phần mềm mà biến từ ảnh vỡ trở thành ảnh xịn được đâu nha. Có nhiều người hỏi câu rất là vui: thầy ơi, em có một cái ảnh mờ mờ như này thì có thể làm cho nó đẹp lên không? Tăng độ phân giải lên nó có nét không? Vậy thì chắc chắn cái bọn mà nó bán ảnh nên là nó đập chết. Em biết cái bọn bán ảnh không ạ? Nó cho mình một cái ảnh con lên để cho mình có thích không? Thích thì phải mua nó. Thì bây giờ mà các bạn cứ search những cái ảnh nhỏ nhỏ về mà bạn cho tăng độ phân giải nên mà nó nét như thế thì chúng nó chết đói à? Các bạn hiểu cái này chưa? Nó có thể làm nét lên nhưng nó chỉ là đẹp lên một tí thôi, chứ nó không bao giờ có chuyện là nét quá đâu ạ. Đồng ý không ạ? Ok, chúng ta hiểu về bản chất của vấn đề rồi thì lần sau chúng ta sẽ phải trả lời cho khách hàng. Chứ có nhiều người cứ bảo cứ để đây em làm nét cho là chết rồi. Ếch chết tại miệng, nhiều lúc đi gặp khách hàng cứ sướng mồm nên là nói là chết rồi. Nhìn này. Vậy thì sau khi mà chúng ta chọn pixel xong thì ở đây nó có khổ giấy nằm ngang và nằm dọc để cho các bạn lựa chọn. Đây, các bạn nằm ngang nằm dọc này. Được chưa? Cái này không quan trọng lắm. Tiếp theo chúng ta sẽ đi xuống một tí nữa là cơ chế của 8 bit. Các bạn nhìn này, Photoshop nó rất vui ở chỗ này, nó sinh ra rất nhiều bit cho các bạn. 8 bit, 16 bit và 32 bit. Thì cái 8 bit là cái thông dụng. Có nghĩa là khi dùng 8 bit thì bạn có thể dùng được tất cả những cái hiệu ứng filter các kiểu trên phần mềm Photoshop. Có nhiều người không bao giờ để ý việc này đâu nha. Nhưng mà gặp một thằng bạn nó hơi buồn cười, nó sang máy, nó nhờ máy xong nó lập ra một khổ giấy mới, xong nó chọn 16 bit, xong rồi nó lưu vào, xong rồi tắt đi, xong rồi hôm sau nó về. Hôm sau mình làm nó khổ giấy mới thì tự nhiên nó sẽ bị mặc định theo cái bài hôm trước mà, nên nó 16 bit mà không hiểu sao mà dùng filter không có hiệu ứng mà máy mình không bị sao cả. Thế gỡ đi, cài lại. Có nhiều người không biết mà gỡ đi cài lại đấy em. Nhưng thực chất bản chất của chúng ta là gì? Chúng ta phải hiểu 8 bit là gì, được sử dụng thông dụng nhất và sử dụng được toàn bộ tất cả các hiệu ứng thì người ta dùng 8 bit. Ok. Cơ chế thứ hai là 16 bit thì nó sẽ bị hạn chế một số tính năng. Và chế độ 32 bit thì chỉ dành cho dân về thiết kế nội thất thôi, bởi vì cái này là tạo ra môi trường ảo. Ví dụ đổ chất liệu inox thì người ta sẽ dùng 32 bit. Tôi là người dạy về nội thất nên tôi biết được cái này. Nó xuất ra một cái đuôi gọi là đuôi HDR nha. Được chưa? Rồi tôi sẽ để 72. Đúng chưa? Cái này tôi sẽ để khoảng 600 thôi. 600 được chưa? 600 nhân 600 được không ạ? Để nhảy cho nhỏ nhá. Pixel. Tiếp theo xuống dưới nữa thì ở đây chúng ta sẽ có một cái background, chúng ta sẽ làm màu trắng, màu đen, màu tím, màu vàng, nhưng tóm lại tôi thích màu trắng. Tôi để nguyên mặc định của nó. Và chúng ta sẽ ấn vào create là tạo ra một khổ giấy. Thì vừa rồi tôi có chia sẻ cho bạn về tất cả những cái giá trị về khổ giấy chúng ta cần phải lưu ý, và hy vọng rằng các bạn sẽ phải lưu ý cho tôi những cái thứ mà chúng ta trước khi đi gửi file, trước khi đi làm gì đó thì chúng ta nên lưu ý tất cả những cái này cho tôi các. Đồng ý không ạ? Nguyên tắc khi thiết kế không bao giờ được dùng ảnh vỡ nha. Ảnh vỡ tôi không bao giờ chấp nhận. Nào xong chưa? Sau khi làm xong chúng ta ấn vào đây thì chúng ta có một cái khổ giấy mới và nó sẽ được hiển thị giữa màn hình cho các bạn. Đồng ý không ạ? Đấy, ok. Mọi người ghi xong hết rồi đúng không? Dạ vâng. Chúng ta ấn vào đây. Ui giời.
Nào, thì cái công việc thứ hai của chúng ta là sau khi vào khổ giấy thì chúng ta có một cái khổ giấy ở giữa, nhìn là cũng dưới màn hình nhận. Thì chúng ta sẽ học về cái cách như sau là quản lý cái màn hình đã. Bởi vì trước khi làm thiết kế thì chúng ta phải quản lý. Trước khi mà chúng ta nấu được nẩu thì chúng ta phải đi mua đồ đã. Đồng ý mà, có nồi niêu xong chảo có điện cơ mà. Em nấu nẩu mà em không có điện nhá thì hơi mệt đấy nha. Nào các bạn nhìn này, cách quản lý màn hình. Chúng ta sẽ có một tổ phím như sau, đó là Ctrl cộng. Ctrl cộng là phóng to, Ctrl trừ là thu nhỏ, và Ctrl số 0. Ctrl số 0 là trở về định dạng full màn hình. Có nhìn này mà. Tôi phải ghi là Ctrl số 0 nhé, các bạn ghi Ctrl 0 cho tôi nhé, chứ không lại cứ ghi số 0 thì tí nữa cứ Ctrl O là chết đấy. Nên tôi phải đọc rất là khác là Ctrl số 0. Xong chưa? Rồi, Ctrl cộng là phóng to, Ctrl trừ là thu nhỏ, và Ctrl số 0 là định dạng full màn hình. Nào, sau khi mà ghi xong thì các bạn sẽ để ý lên màn hình giúp tôi một tí. Ctrl cộng là gì? Là để chúng ta phóng to những cái đối tượng nhỏ, để chúng ta thiết kế một cách chi tiết hơn và chuẩn chỉnh nhất. Các bạn hiểu cái đấy chưa đã? Bởi vì có nhiều người rất là vui tính là khi mà chúng ta nhìn với cái cự ly là 25-30cm với cái màn hình chúng ta thì các bạn có thấy rằng chúng ta kiểm soát được nó không ạ? Các bạn có thấy rằng bạn kiểm soát được màn hình của bạn không ạ? Nhưng thực chất bản chất của cái thiết kế của bạn là in ra phải khổ lớn cơ. Nên bạn cảm giác bạn làm được nó, bạn ok nó, nhưng mà in ra thì bị lệch xứ mất một phần rồi. Bởi vì chúng ta nhìn nhỏ mà chúng ta đâu có biết được nó bị lệch đâu. Nên tôi khuyên các bạn một câu rằng là khi thiết kế chúng ta nên phóng to những đối tượng chi tiết ra và chúng ta làm cực kỳ kỹ phần đấy cho tôi. Thì như thế cái khách hàng người ta sẽ không bao giờ chê trách được bạn đâu ạ. Các bạn hiểu cái này chưa đã? Và tất nhiên là đôi lúc chúng ta phải Ctrl trừ để làm gì ạ? Để chúng ta nhìn được tổng quan của cái thiết kế đó. Tổng quan là gì? Để cái bố cục của chúng ta không bị rớt lên trên, rớt xuống dưới, sang trái quá không phải sang phải quá, để chúng ta nhìn bố cục làm sao cho hợp lý nhất. Các bạn hiểu cái này chưa đã? Ok, vậy thì chắc chắn. Và tất nhiên là khi mà muốn làm nhanh thì người ta phải cần một giá trị về tốc độ, nên người ta ấn vào Ctrl số 0. Chứ chẳng nhẽ là Ctrl trừ như này xong lại ấn vào Ctrl cộng à? Đúng không ạ? Thì như này đến bao giờ mới xong? Bạn ấn là 5 cái thì mất 2-3 giây rồi đấy ạ. Nhưng tôi ấn một phát thôi thì trở về định dạng nó rất là nhanh. Mọi người hiểu về cái lệnh Ctrl số 0 chưa ạ? Ok, tiếp theo. Tôi cũng chia sẻ cho bạn thật là có nhiều người là dạy Photoshop theo kiểu như ok vào file là gì, edit là gì, image là gì, ngày mai quyền sử rồi. Đúng không ạ? Bởi vì nó có ứng dụng thực tế quá đâu. Tôi sẽ dạy đâu tôi sẽ ứng dụng thực tế đến đấy, và yên tâm một điều rằng bài 2 chúng ta sẽ ra sản phẩm, đẻ được luôn sản phẩm luôn nhá, phải ra được sản phẩm thì mới gọi là học chia. Rồi, xong chưa? Nào tiếp theo này, các bạn nhìn này, thì trong cái phần Photoshop chúng ta rất là quan trọng khi mà nhiều lúc chúng ta bị mất công cụ. Các bạn đồng ý tôi không ạ? Thì chúng ta phải tìm bằng công cụ như nào? Thì có nhiều người bảo dễ mà, anh cứ vào Windows là anh tìm dễ. Đúng không ạ? Mất nửa tiếng tìm công cụ. Nhưng với một cái của chúng ta thì chúng ta nhìn này, chúng ta sổ xuống, em nhìn thấy cái chỗ này chưa? Ở góc màn hình của chúng ta nhìn thấy ạ. Thì đây là cái cơ chế của cái việc mà chúng ta đang dùng giao diện cơ bản. Tôi thích cơ bản lắm, tôi không thích cao siêu lắm đâu. Tôi sổ xuống thì bạn nhìn thấy đây là giao diện cơ bản này. Nếu một ngày nào đó mà chúng ta mất công cụ thì bạn chỉ cần ấn vào reset của công cụ đấy thôi, thì nó sẽ làm mới lại cho các bạn. Thì bạn có một cái giao diện như ban đầu để bạn làm cho dễ hơn. Tại sao tôi lại nói cái điều này? Bởi vì một ngày nào đó em đến một công ty em thử việc, ngồi đúng ngoài máy của một thằng rất là siêu về Photoshop, nó xóa sử công cụ ra bởi vì nó siêu mà, nó thích bật cái gì nó chẳng bật được. Nhưng mình có siêu đâu, ngồi mất tìm nửa tiếng xong rồi, trong khi đó thi từ 2 giờ đến 4 giờ trượt xứ rồi đâu nữa. Tìm công cụ trượt rồi. Đúng không ạ? Tìm ra thì làm gì còn thời gian. Đúng chưa? Vậy thì tôi nghĩ rằng các bạn cũng nên cần biết cái này, được không ạ? Nào, công cụ đầu tiên là cơ bản, tôi dùng cái này. Có nhiều người bảo tại sao anh không dùng cao siêu? Thôi, mình có siêu đâu, mình dùng cơ bản thôi. Ok, phần thứ hai tôi sẽ chọn vào đây là reset nếu mất công cụ. Nó sẽ lấy lại toàn bộ cái công cụ cơ bản cho các bạn để các bạn làm cho tốt nhất, được không ạ? Xong chưa ạ? Rồi, bắt đầu nhìn nhá. Tiếp theo, Photoshop được nổi tiếng về quản lý các lớp, các đối tượng,
Và mỗi một đối tượng sẽ được trên một lớp, hay được gọi là layer. Bảng quan trọng nhất trong Photoshop chính là layer. Các bạn nhớ nhá. Và layer nó nằm ở đâu? Nó nằm ở Windows, nó nằm ở F7. Nhìn như vậy thấy chưa? F7 chính là bật layer, và cũng là ấn F7 lần thứ hai chính là tắt layer đi. Thì riêng cái bảng này sẽ gắn liền với cả đời của bạn khi dùng Photoshop. Tôi nói luôn nha. Nên các bạn phải chắc chắn phải biết cái bảng này kỹ nhất cho tôi. Đồng ý không ạ? Ấn vào đây, các bạn nhìn layer chưa? Và ấn F7 chính là tắt. Ấn F7 đấy thì lần sau đỡ phải vào Windows nữa, chỉ ấn F7 thôi. Được chưa? Và tôi cũng khuyên các bạn một câu rằng là một số máy của các bạn lại phải ấn chữ FN. Có nhìn thấy cái chữ FN trên bàn phím không ạ? Mà thầy ơi, em ấn nó không được thầy ạ. Em làm đúng như lệnh của thầy nhưng mà em không được, thôi ấn chữ FN giúp cái. Được không ạ? Cho nó dễ. FN, F7. Đấy, có nhiều người vậy. Còn bình thường thì chúng ta ấn F7 là được rồi nhá. Máy chúng ta cứ coi như xịn đi, ấn F7 thì nó thông dụng được chưa? Nào, xong chưa? Rồi tiếp theo này. Trong cái layer của chúng ta thì khi bật lên thì nó sẽ có layer đó là background. Các bạn nhìn thấy background chưa? Thì trong một bản thiết kế các bạn có đồng ý với tôi là cái background chính là lớp nền của sản phẩm không ạ? Và cái lớp nền này tôi khuyên các bạn một câu rằng là bạn hãy đi theo tông màu cùng với giá trị của logo, là bạn sẽ đạt được giá trị về nhận diện thương hiệu. Cũng có thể là chúng ta bây giờ chưa ý thức về nhận diện thương hiệu, nhưng một tín hiệu về màu sắc, một tín hiệu về hình thái của đối tượng chúng ta thiết kế thì phải mang hơi hướng của nhận diện thương hiệu đấy. Ví dụ logo nó là hình tròn thì bạn phải đi với bố cục hình tròn thì nó dễ chịu hơn là so với bố cục hình vuông. Đồng ý không ạ? Hiểu cái này chưa? Rồi ok. Vậy trước khi làm về một bản thiết kế thì tôi khuyên các bạn một câu rằng là bạn phải phá khóa ra. Có nghĩa là gì? Tôi muốn vào nhà bạn tôi phải có khóa, còn số khóa thì chắc chắn nó bắt chết đấy. Nhìn nhá. Nhìn thấy khóa chưa? Ok, vậy thì chúng ta muốn phá khóa ra thì chúng ta tích đúp vào biểu tượng khóa để chuẩn bị cho việc thiết kế. Đây mới chỉ là chuẩn bị thôi, hôm nay tôi mua rau rồi đấy. Đây chính là rau đấy. Còn chưa có nấu gì hết. Tôi khuyên các bạn những cái bài 1 của tôi là phải học đi học lại, chán chê. Tuy rằng nó cực kỳ đơn giản, nhưng sau này bạn làm được cái đấy, bạn làm gì được, nhắm mắt vẫn làm được. Bởi vì chúng ta là bài toán về quản lý. Các bạn có thấy là kể một doanh nghiệp người ta cũng phải quản lý người không ạ? Thì cái bài này cũng là thế. Tích đúp vào đây thì lúc này nó sẽ đặt tên cho các bạn là layer 0. Có nhiều người bảo em không thích, em thích đặt tên là số 1 được không ạ? Được, chả sao cả. Ấn ok, nhìn không ạ? Xong chưa? Rồi nhá. Vậy thì sau khi mà chúng ta đã học về F7 là chúng ta đã học về cách tắt và bật layer rồi, đúng không ạ? Thì bây giờ tiếp theo nhìn này. Tôi khuyên các bạn một câu rằng như thế này, về nhà làm cho tôi một cái bài tập. Các bạn ghi đi, bài tập về nhà. Ghi luôn này. Về nhà làm luôn. Được chưa? Hào, xong chưa? Tìm hiểu về màu sắc theo các ngành nghề. Tìm hiểu màu sắc theo ngành nghề nhá. Cái này chuẩn đấy. Ví dụ các bạn làm về đồ ăn màu gì ạ? Màu gì ạ? Màu gì? Màu rất đa dạng, nhưng đặc trưng của đồ ăn thì sẽ là màu gì? Vàng. Nó thiên về sắc nóng đúng không ạ? Tại sao nó không thiên về sắc lạnh? Bởi vì là khi mà chúng ta nhìn vào màu đỏ chúng ta có cảm giác nóng. Thì các bạn có thấy là đồ nóng bao giờ ngon đồ lạnh không ạ? Trừ trường hợp bạn ăn kem thôi ạ. Đồng ý không ạ? Chúng ta làm kem chắc chắn là phải màu mát. Vậy thì cái tín hiệu đây là tín hiệu dành cho khách hàng. Bạn thiết kế bạn phải có sự giải thích là tôi dùng màu gì cho cái sản phẩm đấy. Bạn đã bao giờ quảng cáo cho đồ điều hòa chưa? Điều hòa có phải dùng xanh lá cây và xanh da trời không ạ? Có bao giờ dùng cái màu đỏ quạch xong rồi đặt một cái đúng không ạ? Đúng không? Bởi vì cái tín hiệu màu sắc nó có ngôn ngữ của nó, nên tôi khuyên các bạn rằng hãy tìm cho tôi tất cả những cái ngôn ngữ về màu sắc theo ngành nghề để bạn có một cái nhìn về thị trường, làm cho chuẩn xác nhá. Hiểu cái này chưa? Con gái thích màu gì ạ? Người già có thích màu hồng không em? Em ơi, câu chuyện này câu chuyện vui, nhưng mà chúng ta phải đôi lúc khi chúng ta nói chuyện với khách hàng chúng ta phải giải thích hết. Đồng ý không ạ? Rồi tiếp theo, bạn sẽ tìm hiểu cho tôi màu sắc theo độ tuổi. Tiếp theo tìm hiểu màu sắc theo độ tuổi. Biết tại sao độ tuổi không ạ? Bởi vì gần như tất cả những người làm doanh nghiệp bây giờ họ rất tín ngưỡng, thậm chí sinh năm 90 mấy thôi
2000 người ta vẫn bảo chưa kịp làm logo, bảo cho mình một cái màu nó vàng, bởi vì mình hợp với cái mệnh màu vàng. Nên là các bạn nhớ một điều rằng nếu mà chúng ta biết được cái điều đó thì chúng ta rất là đồng điệu về cách suy nghĩ cùng với họ. Ok, chúng ta sẽ tạm dừng một tí. Nào các bạn nhìn này, sau khi mà chúng ta đã tìm hiểu được xong về hệ thống về màu sắc theo sản phẩm và màu sắc theo độ tuổi, thì chúng ta sẽ tiếp đến một giá trị nữa, chúng ta sẽ đổ màu. Các bạn đi học cách đổ màu như sau. Nào các bạn nhìn này, trong cái phần đổ màu chúng ta sẽ có nhiều cách sự lựa chọn về đổ màu, bởi vì hôm nay tôi chỉ có một layer thôi. Các bạn có nhìn thấy tôi có một layer không ạ? Và tôi đổ chắc chắn là sẽ không bao giờ trượt sang layer khác được, bởi vì tôi mới chỉ có một thôi. Vậy chúng ta phải học bằng cách đổ màu như sau. Đây là đổ màu đấy ạ. Thì các bạn có thể chọn vào color. Đây là cái màu mà chúng ta chọn. Mọi người nhìn thấy tôi chọn màu chưa? Và chắc chắn như này chọn thì các bạn sẽ thấy làm sao? Nó bị khó. Khó chỗ nào? Bởi vì nó quá bé. Bé như thế chọn thì bị trượt là chuyện bình thường. Tôi muốn chọn cái màu nó phải xanh hơn một tí, tím hơn một tí, đậm hơn một tí, vàng hơn một tí. Thì cái một tí đấy là giá trị là màu pha. Không bao giờ có màu có sẵn. Các bạn đồng ý tôi điều đó không ạ? Và trong thiết kế thì người ta có bao giờ dùng màu có sẵn đâu. Người ta phải pha màu mà. Màu tím nó phải hơi tím hơn một tí thì nó mới chuẩn chỉnh. Nó mới đúng cái độ tuổi của cái khách hàng của tôi được. Được chưa? Chúng ta chọn vào bảng màu. Đây là giá trị bạn chọn màu cực kỳ dễ. Chọn chính xác nhưng cũng không phải là màu chúng ta muốn. Ok, hiểu cái này chưa đã? Rồi, nhưng bây giờ nói tiếp thêm một giá trị nữa nhá, cho nó quan trọng này. Trong thiết kế người ta quan trọng nhất là cái gì? Là sắc độ. Bạn biết sắc độ là gì không ạ? Là sắc độ là đậm, là nhạt của một đối tượng của chúng ta thiết kế. Trong nguyên tắc về sắc độ người ta bao giờ cũng phải có đậm, trung gian và sáng. Ví dụ thỉnh thoảng tôi nói hơi bị vui một tí nào. Các bạn có thể nhìn vào chân dung tôi, tuy rằng tôi rất là đen, nhìn không ạ? Nhưng các bạn nhớ một điều rằng do ánh sáng chiếu từ trái qua phải vào thì phần bên này của tôi sẽ là đậm, phần này sẽ là trung gian và phần nhô lên của tôi sẽ là sáng. Và trong một tấm ảnh của chúng ta sẽ có hai vị trí thôi. Vị trí thứ nhất là một điểm sáng, một điểm tối thôi. Bạn có đồng ý tôi không ạ? Còn lệch khỏi hai giá trị đấy thì toàn bộ đều là màu ghi. Và màu ghi nó sẽ thiên về ghi sáng và ghi tối. Ví dụ mặt tôi ở trên chỗ này gọi là ghi sáng, còn chỗ này gọi là ghi tối này. Còn đậm nhất là tóc này, sáng nhất ánh sáng chiếu ở đầu mũi nó chỉ có một chỗ thôi. Nên các bạn nhớ một điều rằng trong nguyên tắc về chỉnh màu ấy thì người ta phải hiểu rằng là sáng và tối chỉ có hai điểm thôi, nhưng ghi là một đống thứ. Người ta sinh về ghi sáng vì ghi tối khác nhau. Các bạn hiểu cái này chưa đã? Ok, hiểu chưa? Và khi mà một trong bản thiết kế thì có bao giờ nó phải đi từ đậm đến trung gian đến sáng, thì như vậy bản thiết kế của em mới tốt được. Hiểu cái chưa? Sắc độ bao giờ phải đậm, trung gian và sáng. Vậy sắc độ tôi làm lên từ đâu? Các bạn có nhìn thấy màu không ạ? Các bạn có nhìn thấy cái chỗ màu này gọi là màu đậm không ạ? Có nhìn thấy màu đậm chưa? Ok, màu này có phải hơi trung gian không ạ? Ok, và màu này có phải là màu sáng không ạ? Vậy các bạn nhớ một điều rằng sắc độ người ta làm lên từ rất nhiều màu. Vậy thì các bạn có thấy là sáng nhất là nơi mà chúng ta sẽ có sản phẩm không ạ? Có đúng không ạ? Nếu chúng ta sản phẩm chúng ta là màu sáng thì nền chúng ta phải là đậm. Và ngược lại. Chứ chả có ai mà sản phẩm tôi sáng xong nền tôi cũng sáng. Vậy thì nhìn ra đâu ạ? Làm gì có chính phủ, làm gì có giá trị tôn em. Em có thấy là một người xấu trai đi với người đẹp trai thì cái người đẹp trai người ta mới biết đẹp trai tầm nào không ạ? Chứ ba thằng đẹp trai như nhau nhưng không biết thằng nào hơn. Đúng không ạ? Vậy thì trong cái màu sắc người ta cũng có giá trị. Đó là gì? Chúng ta phải có đậm, có trung gian và có sáng. Được chưa? Ok, vậy thì thiết kế phải cần sắc độ, đúng không ạ? Phần thứ hai, tỷ lệ. Trong thiết kế người ta cần nhất là tỷ lệ nữa. Đó là tỷ lệ có to, vừa và bé. Em đã bao giờ xem quảng cáo kem trắng da chưa? Đã giờ xem quảng cáo kem trắng da chưa? Này các bạn nhìn này, tôi quảng cáo kem trắng da đấy. Bạn chỉ cần lấy máy ảnh ra chụp cho tôi một phô được không ạ? Đồng ý không ạ? Sau đó bạn sẽ nhân bản cái lớp ảnh của tôi thành hai ảnh. Một ảnh của tôi là giữ nguyên da đen như này, một cái ảnh bạn sẽ chỉnh sang bên cạnh, bạn chỉnh sáng cho tôi và bạn sẽ ghi cái nọ ở giữa nó có nọ Hazenin. Được chưa? Bạn ghi một ngày.
Ok, bạn sẽ tạo ra giá trị về tương phản. Giá trị gì? Một ngày đấy khủng khiếp chưa? Em thấy quảng cáo kinh chưa? Ok, hiểu cái này chưa? Các bạn đã bao giờ quảng cáo 6 múi chưa? Tôi bụng to, đồng ý không ạ? Rất đơn giản, chụp ảnh của tôi, xong chưa? Để nguyên hình dạng nhá. Sau đó chụp một người body 6 múi. Ok, tôi đổi mặt từ bên mặt này sang mặt bên kia. Nó giống với kiểu quảng cáo homo. Đúng rồi, nhưng mà vấn đề là đấy, lộ trình sau 6 tháng bạn giảm được 6 múi, được 6 múi nhảy, vòng eo bao nhiêu tiền. Đấy, bạn biết không, tập gym người ta quảng cáo khủng khiếp không ạ? Ok, vậy thì em có thấy là tất cả những sự so sánh thì nó có so sánh không ạ? Đậm nhạc có so sánh không? Cao thấp có so sánh không? Bạn quảng cáo sữa tăng chiều cao cho tôi, kéo dài chân. Ok, tôi thấp, tôi kiếm một người khác là sau 3-4 tháng cao 5-6 phân, chả mua mầm. Đúng không ạ? Thì các bạn nhớ một điều rằng nguyên tắc của đồ họa chính là tìm ra các cặp tương phản. Sáng tối đậm nhạt, chính phụ. Em biết chính phụ không ạ? Đã ra đi chụp ảnh chưa? Cái chính có nét không em? Phụ có mờ không ạ? Vậy thì trong nguyên tắc về thiết kế đồ họa thì chúng ta hãy tìm ra các cặp tương phản cho tôi để là ngon nhất rồi ạ. Rồi, sắc độ và tỷ lệ chúng ta đã hiểu qua. Thì trong cái phần sắc độ chúng ta có lại sắc độ nhiều màu và sắc độ một màu. Các bạn có thấy người ta quảng cáo cho Vespa không ạ? Vespa tôi màu xanh, tôi muốn chuyển từ xanh đậm sang xanh nhạt. Xong từ xanh nhạt lại chuyển sang xanh nhạt tiếp theo, xanh nhạt lại chuyển sang nhạt tiếp theo nữa, thì có phải là người ta chuyển độ không ạ? Cái đấy rất là thích, bởi vì là do rất nhiều khách hàng xao xuyến về cái chuyện mà hiểu về sắc độ đó. Nhưng có nhiều người lại không bao giờ đong được cái vấn đề mà em giảm độ bao nhiêu. Ví dụ em chuyển từ màu xanh đậm xuống màu xanh nhạt là 2 độ, kiểu giống chúng ta pha sơn ấy em. Ví dụ từ xanh đậm này pha thêm trắng 2 độ, thì để cho nó cái xanh của chúng ta nó hơi sáng lên một tí. Ok, từ xanh sáng lại chuyển xuống xanh sáng tiếp theo, không phải 2 độ mà là 5 độ. Có nghĩa từ đầu tiên từ 2 độ nhưng tự nhiên ông nhảy phát xuống 5 độ. Tất nhiên chúng ta có thấy là đầy đủ mặt sắc độ không ạ? Có đậm, trung gian, sáng không ạ? Nhưng nó bị vênh độ nên cảm giác nó bị nhảy cóc, nên chuyển êm nó không được đẹp lắm. Nên người ta rất quan trọng về mặt sắc độ. Hiểu cái sắc độ phải chuyển theo đúng tông chưa? Ok, vậy thì đối với những người mà yếu về mặt sắc độ thì tôi khuyên các bạn một câu rằng nên chọn màu ở bảng màu bên tay trái của chúng ta. Nhìn thấy bảng màu chỗ này chưa? Ở đây nó gồm có 2 phần. Phần thứ nhất là màu phía trên và màu phía dưới. Các bạn nhìn cái này chưa? Màu tại sao gọi cái này màu phía trên? Bởi vì nó ở trên. Chỉ đơn giản vậy thôi ạ. Còn tại sao cái này gọi màu ở dưới? Bởi vì nó ở dưới. Đúng không? Chứ tại sao có nhiều người đi học ấy, giải thích bảo rằng ôi không biết máy tại sao em đơ. Đúng rồi, đơ bởi vì em chỉ cần tắt đi xong bật lại là hết đơ mà. Còn nếu mà tắt đi mà bật lại mà không lên nữa thì tôi mang là hàng nhá. Chúng ta cũng không cần biết quá nhiều về mặt kỹ thuật đâu, đúng không? Bởi vì chúng ta hãy tập trung cho việc là chúng ta thiết kế. Có nhiều ông này bảo là làm công ty in, bảo là anh ơi cứ cho em hỏi cái chế bản in này là làm gì, bảo thế tóm lại là bạn muốn trở thành người thiết kế hay là muốn chế bản in ạ? Bạn muốn chế bản in, tôi đảm bảo cho bạn biết vào công ty in ấn bạn sẽ cần qua 3 tháng sau xuống nhà in bạn như thần. Nhưng cuối cùng là bạn không bao giờ biết thiết kế, bởi vì thiết kế nó nằm ở chỗ khác. Đồng ý không ạ? Ok, có cái gì dễ lắm nha. Các bạn nhìn này. Vậy thì để muốn chúng ta hiểu về mặt sắc độ và những người yếu mặt sắc độ thì người ta tích đúc vào đây. Đây là một trong những cái thứ mà tôi chọn màu nhiều nhất, bởi vì tôi sẽ chọn là vàng đậm, vàng nhạt. Tôi chọn xanh đậm, xanh nhạt. Nhìn đến chỗ này không ạ? Đây là cái vị trí kéo cần gạt. Ví dụ đỏ này, nhìn không ạ? Ok, kéo xuống xanh này, kéo xanh nơ này, xanh da trời này, đến xanh lá cây này, cam này, đỏ này. Có nhiều người chỉ biết là ôi cái này đơn giản mà, làm sao cứ phải nói kỹ làm gì. Đây tôi sẽ nói cho bạn cái thứ mà bạn không có biết. Đồng ý không ạ? Ok, các bạn nhìn này. Chúng ta sẽ ấn vào Only Web Color. Thứ nhất là sẽ chỉnh cho bạn về mặt sắc độ. Những người nào yếu về mặt sắc độ thì tôi khuyên các bạn nên tích vào đây. Bởi vì các bạn nhìn thấy chưa? Tôi chuyển từ xanh đậm sang xanh nhạt, đến xanh nhạt hơn, đến xanh nhạt hơn nữa và xanh nhạt hơn nữa. Bạn có thấy tôi chuyển độ chưa? Ok, vậy thì tôi cùng dùng là một màu xanh nhưng mà tôi giỏi hơn bạn bởi vì tôi biết sắc độ. Đồng ý không ạ? Tất nhiên còn nhiều trò nữa nhưng mà chúng ta sẽ đi rất kỹ cái phần này. Nhìn thấy cái sắc độ không ạ? Các bạn có nhìn thấy chỗ này xanh đậm và xanh nhạt không? Có nhiều người không chơi trò. Nhìn nhá, em nhìn này, có nhiều người mà tích bỏ cái này. Đấy, xanh đậm đấy. Xong chọn xanh nhạt đây nhưng mà cái này lên đây là 2 độ xứ rồi. Xong lên đây có khi 5 độ sao?
Em hiểu cái mà cứ tích chọn nhá, nó khác với giá trị này em tích vào đây là nó các khuôn em nhìn thấy. Chọn như này thì sắc độ của em sẽ cực kỳ chuẩn chỉnh. Thì tôi khuyên các bạn là những người nào yếu về mặt sắc độ thì nên chọn cái này. Đồng ý không ạ? Rồi tiếp theo nhìn này. Có nhiều người đặt cái câu hỏi bảo thầy ơi, không hiểu sao em đặt cái màu này đứng gần màu này nó không hợp nữa. Các bạn giờ thiết kế mà các bạn đặt màu chưa? Có hợp không? Nó cứ bị tung tóe ra ngoài và nó cứ bị kiểu gì ấy, mình không giải thích được. Thì tôi khuyên các bạn một câu rằng đây là bước nhập môn về cái giá trị về học về mỹ thuật. Đây, các bạn nhìn này, màu đỏ chuyển xuống màu tím, chuyển xuống màu xanh. Có nhìn này không ạ? Sau này các bạn phải hiểu cực kỳ kỹ cái này để khi mà các bạn blend màu đấy, phải biết trộn màu để nó ra được cái màu gì đấy ạ. Có nhiều người cứ bảo nó cái bình thường, đúng rồi, về sau đất cái chỉnh. Xong rồi đến lúc mới bảo ôi thầy tại sao nó lại như ra này đấy, thấy chưa? Căn bản đấy. Nhìn này, các bạn nhìn thấy màu đỏ chưa? Màu đỏ này muốn đứng được gần cái màu xanh này thì phải có màu tím ở giữa. Bởi vì màu đỏ cộng với xanh thì sẽ thành tím mà. Bởi vì cái thằng tím đứng ở giữa đây thì nó có bên này là màu đỏ và có một tí là bên này màu xanh thì nó sẽ đứng được cùng với hai ông. Người ta gọi là màu có họ hàng với nhau đây. Em biết có họ hàng chưa? Ok, hiểu cái bản chất của cái này chưa đã? Ok, vậy thì các bạn hiểu về màu này rồi đúng không ạ? Nhưng trong thiết kế về đồ họa đôi lúc không thể áp dụng một vài cái như thế này được. Bởi vì khi bạn áp dụng như này thì màu chúng ta sẽ bị tối quá, nhưng chúng ta sẽ dùng cái màu làm sao cho hợp lý. Cũng có thể là hơi ánh vàng, hơi ám tím hay là cái gì đó tùy các bạn, nhưng chúng ta sẽ xử lý sau. Đồng ý không ạ? Rồi tiếp theo này, các bạn có đồng ý với tôi là để muốn học được cái màu mà nhanh nhất, làm thế nào để có màu đẹp? Mọi người đã dần học làm nào để có màu đẹp chưa? Thì cứ chọn một cái ảnh khác lấy cái màu. Ok, cảm ơn em bởi vì em là người đã xem video của tôi rồi đấy. Chính xác chưa? Thì các bạn nhớ một điều rằng tôi khuyên các bạn một câu rằng hãy nên lấy những sản phẩm chuyên nghiệp. Sản phẩm chuyên nghiệp là gì? Ví dụ bạn làm cho một cái về một hãng thời trang cực kỳ nổi tiếng. Các bạn có đồng ý với tôi là hãng nổi tiếng thì người ta có bao giờ thuê một người thiết kế vớ vẩn không? Hả? Và những người đấy chắc chắn là phải có số, và chắc chắn người đấy phải tương đối về mỹ thuật, về đặt chữ, về đặt hình, về dùng màu của họ. Vậy thì chúng ta muốn lấy được bộ màu của họ thì chúng ta chỉ việc là bật cái ảnh nó lên và lấy được cái màu trên cái thiết kế đấy. Thì trong một bản thiết kế người ta chỉ dùng 3 màu thôi. Vậy chúng ta hôm nay học về thời trang, chúng ta sẽ lấy 3 màu thời trang của họ, thì bạn yên tâm một điều rằng bạn thiết kế cũng chuyên nghiệp đúng như họ về màu. Chứ đừng bao giờ đo mà ôi cái này nó dùng màu vàng, mình thấy nó màu vàng mình cũng chọn màu vàng. Em ơi, cái việc nó chọn nó khác mình chọn. Và chúng ta phải tập quen với giá trị cữ mắt của chúng ta là chọn những màu chuyên nghiệp. Thì sau này bạn sẽ không bao giờ chọn được những màu xấu đâu. Bạn sẽ không có cơ hội để chọn màu xấu đâu. Bởi vì ngày nào chúng ta cũng chọn màu đẹp. Bạn đồng ý với tôi là bạn đã bao giờ đi xem về website chưa? Có những ông rất thích thể thao, vào chân dí phát 5 chuột 2 lần phát là xuống phát đúng chỗ thể thao đấy. Bởi vì sao ngày nào ông cũng chọn. Ông nhắm mắt ông còn biết chỗ đấy mà. Em mới kinh chưa? Vậy thì cái này là được rèn luyện thường xuyên em mới khá được. Ok, muốn màu đẹp thì phải đi tìm những sản phẩm đẹp để xem, chứ đừng bao giờ chọn những sản phẩm xấu để xem. Đồng ý không ạ? Ok. Vậy thì lúc này tôi sẽ chọn một cái màu như sau. Tôi thích màu hơi tím. Tôi sẽ chọn màu nhảy. Các bạn sẽ thấy rằng tôi chọn cái màu nó khá là đậm. Đối với một người thiết kế thì tôi thích màu đậm hơn là màu nhạt, bởi vì là trông già nua còn hơn là trông non trẻ, kiểu non tay đấy em. Dễ sửa hơn là so với màu non. Thì các bạn nhìn này, tôi chọn màu xong thì tôi sẽ đổ lên cái nền trắng này, bởi vì tôi thiết kế theo tông màu đỏ. Thì người ta sẽ có lệnh là phím. Các bạn nhìn thấy phím Alt trên bàn phím chưa? Và ở gần cái nút home của chúng ta có lệnh là backspace, chính là đổ màu phía trên. Các bạn có nhìn cái này chưa? Đây là màu phía trên này. Chúng ta đổ màu phía trên bằng lệnh là Alt backspace là đổ màu phía trên. Các bạn nhìn thấy tự nó đổ vào chưa? Ok, chúng ta sẽ có lệnh là Ctrl, nó có nút mũi tên ngược lại đấy, nó chính là giống nút back đấy. Nếu mà dùng MacBook thì nó sẽ dùng cái khác. Ấn vào Alt đen và Ctrl đen. Có lệnh command không ạ? Đúng rồi, chính là Ctrl đấy. Command đen à? Vâng, đúng rồi. Và
Am đen này. Ok, được chưa? Nó sẽ thay thế cái màu chưa? Mình phải chọn hai cái màu nhá. Đây màu của mình đây. Mình có hai màu, màu thứ nhất là màu đỏ và màu thứ hai màu trắng. Được chưa? Ok. Có nhiều người bảo là am đen là đổ màu trước hay đổ màu sau. Yên tâm đi, nó chỉ có hai trường hợp thôi. Nếu mà mình đổ hai lần bị sai thì chắc chắn là đúng rồi đấy ạ. Không cần phải giải thích cái này nhiều đâu nhá. Mọi người thì cứ thích phải chính xác, đúng. Nhưng mà thực ra nó cũng chỉ có hai lựa chọn thôi. Ok, hiểu cái này chưa? Nào, Alt Backspace là đổ màu phía trên và Control Backspace là đổ màu phía dưới. Nó sẽ đổ màu hai cái loại màu ấy thôi ạ. Được không ạ? Dùng Mac thì người ta dùng Command ạ. Đó, Control đen rồi. Thế thôi ạ, dùng Mac khác nhá. Rồi, xong chưa? Thế dùng Control đen cho nó nhanh. Được chưa? Chị cứ ghi trên dưới cũng được ạ. Về vâng, chỉ có dùng cái đấy thì một là nó sẽ đổ màu cái màu phía trên của mình, hai là đổ màu phía dưới mình làm sai mình làm lại. Thì làm nhiều lần quá tự nhiên nhớ luôn. Hóa ra là Alt đen thì đổ màu phía trên và Control đen thì đổ màu phía dưới chẳng hạn. Đấy thì chúng ta sẽ nhớ ngay lập tức. Ok, mọi người thống nhất việc đổ màu chưa nhỉ? Rồi nhá, chốt màu. Bây giờ các bạn nhìn này. Trong một bản thiết kế các bạn có đồng ý với tôi là nó có rất là nhiều layer và nhiều đối tượng không ạ? Thì chúng ta phải thống nhất một quan điểm như sau. Đó là trong Photoshop, một layer của chúng ta sẽ chứa một đối tượng. Vậy trong một bản thiết kế chúng ta có hàng nghìn các đối tượng với nhau thì chắc chắn nó sẽ có hàng nghìn layer. Đồng ý không ạ? Vậy chúng ta phải có một nguyên tắc là trước khi chúng ta vẽ ra một đối tượng hay làm có một cái đối tượng nào trên đó thì chúng ta phải tạo ra một layer mới. Đồng ý không ạ? Ok, vậy chúng ta thống nhất nhá. Nào, khi có một đối tượng mới, được không ạ? Sẽ có một layer mới để chứa nó. Đoạn này đóng khung và chắc chắn khẳng định lại để chúng ta chắc chắn hơn phần này. Đúng rồi. Đúng nha, các bạn nhìn này. Để ý nha. Trong một bảng layer của Photoshop thì cứ có layer mới thì sẽ có một đối tượng mới nằm trên đó. Và một layer của chúng ta chỉ chứa một đối tượng thôi nhá, chứ không chứa nhiều đối tượng đâu nhá. Nhiều bạn này chơi một layer chứa nhiều đối tượng, sau đó mà chỉnh sửa không chỉnh sửa được. Thì cái bài này thì nhiều người các bạn nói ui cái này đơn giản, nhưng mà chính ông đấy là người hay quên. Thế bạn luôn. Đồng ý không ạ? Nào, vậy thì lúc này người ta sẽ sinh ra cái việc là học cách tạo ra layer bằng cách nào. Thì các bạn có nhìn thấy cái bảng layer của chúng ta F7 đây không ạ? Mọi người còn nhớ cái lệnh F7 không ạ? Ok, thì các bạn có nhìn thấy cái biểu tượng giấy gập không ạ? Tôi ký hiệu là giấy gập bởi vì tôi trông nó giống cái giấy gập, được không ạ? Gập góc đấy. Nhìn thấy chưa? Và yên tâm một điều rằng là trong cái bảng này chỉ có mỗi cái này là biểu tượng tạo layer thôi ạ. Nên là bạn yên tâm một điều, bảo thấy chỗ nào em không hiểu thì tóm lại chỉ có mỗi cái này thôi. Bạn có thể vẽ bằng hình, bạn có thể vẽ bằng chữ. Ví dụ di qua thì chúng ta sẽ có một cái grid new layer. Nhìn chỗ này không ạ? Ok, ghi bằng tên được, ghi bằng hình được, tóm lại tạo layer thôi. Và cái này tương ứng với lệnh là Ctrl Shift N thấp. Được chưa? Đây ạ, nhìn nhá, chúng ta ấn vào đây này, nhìn này. Mọi người ghi xong thì nhìn lên màn hình, bắt đầu chúng ta sẽ làm. Nào, ấn nhá. Đấy, mọi người nhìn lên đây một chưa? Ok, và xóa đi bằng nút Delete hoặc ấn vào thùng rác. Mọi người nhìn thấy cái nút Delete trên bàn phím không ạ? Đấy là biểu tượng dành cho việc xóa layer. Hoặc ấn vào thùng rác cũng là cách xóa. Tôi tạo ra nó nhưng mà tôi thấy là không hợp lý, tôi xóa. Đúng không ạ? Vậy thì chúng ta mới làm chủ nó chứ. Được chưa? Nào, Ctrl Shift N. Nhìn thấy không ạ? Và nó hỏi này, ấn OK. Con nhìn đây tạo layer mới không ạ? Mọi người hiểu về cách tạo layer chưa? Rồi ok, tiếp theo. Xong chưa? Rồi nha, bây giờ tạo nào. Tôi muốn đổ màu trên cái này, tôi dùng lệnh Alt Backspace đổ màu đỏ, được chưa? Tôi lại tạo ra một layer mới tiếp theo. Tôi lại chọn màu vàng.
and backspace đổ màu vàng. Tôi lại tạo ra một layer mới nữa, tôi sẽ chọn một màu xanh and backspace. Và tôi lại tạo ra một layer mới nữa, tôi sẽ chọn là màu tím, màu gì đó thì nơ đi, thấy chưa? Đây ạ, and backspace. Các bạn có thấy là cứ mỗi mà tôi tạo ra layer thì tôi phải đổ một cái màu là một đối tượng trên nó không ạ? Và ở đây các bạn sẽ nhìn thấy đây là layer màu xanh, đây là layer màu xanh lá cây, đây là layer màu vàng và đây là layer màu đỏ. Và mỗi một đối tượng này sẽ được trên một layer. Vậy thì có phải là cứ tôi tạo layer mới thì tôi mới đổ màu không ạ? Mọi người hiểu cái này chưa đã? Phải chuẩn chỉnh cái này nhá. Nào. Rồi, bây giờ chúng ta sẽ đến bài toán về phân tích layer. Các bạn ghi đi, phân tích layer như sau. Một layer của chúng ta gồm có 4 thành phần. Các bạn nhìn thấy 4 thành phần nhá. Chúng ta ghi này, nhìn này. Thành phần đầu tiên các bạn có nhìn cái mắt không ạ? Có nhìn cái mắt này không ạ? Khi mà chúng ta nhắm mắt lại chúng ta có nhìn được không ạ? Vậy thì cái mắt này nó chính là giá trị phải tắt và bật cái layer đó lên. Ví dụ tôi tắt cái này đi thì có phải nhìn thấy cái màu xanh lá cây không ạ? Nhìn nhá, nhìn thử nhá, nhìn này, tắt này. Đó, có phải nhìn xanh lá cây không ạ? Bởi vì tắt đi rồi thì nó mất đi thì có phải nhìn thấy thằng dưới không ạ? Chính xác chưa? Bật lên. Vậy thì mắt chính là tắt và bật layer. Ok, đây là giá trị số 1. Hiểu phần này chưa đã? Rồi, phần thứ hai các bạn có nhìn thấy cái ảnh thu nhỏ không ạ? Đây, cái cửa sổ thu nhỏ này chính là phần ảnh thu nhỏ của đối tượng của chúng ta. Ví dụ các bạn có nhìn thấy cái miếng xanh là to ngoài to đúng không ạ? Thì bên này chính là ảnh thu nhỏ. Người ta gọi là cửa sổ thu nhỏ của đối tượng. Để một ngày nào đó mà ví dụ tôi bảo là em ơi em hãy quay trở lại vùng chọn cho đối tượng đi, thì bạn hãy nhớ một điều rằng giữ Ctrl và tích vào cửa sổ thu nhỏ của đối tượng. Thì lúc ấy nhiều người cứ bảo là giữ Ctrl và tích ở đây thì vứt đi nhá, nó không ra cái lệnh của các bạn đâu. Các bạn hiểu cái này chưa đã? Nhìn này không ạ? Cửa sổ thu nhỏ nhá. Nhìn không ạ? Nhìn này, giữ Ctrl và tích vào đây này, nhìn thấy con chấm chấm xung quanh không ạ? Người ta gọi là quay trở lại vùng chọn cho đối tượng. Để tôi thay màu khác đây ạ. Thì bây giờ các bạn nhìn này, tôi ấn ra ngoài lại không ra. Hiểu cái này chưa? Ok, chốt cái này nhá. Xong chưa? Các bạn nhìn thấy vị trí số 3 của chúng ta đặt tên layer không ạ? Cái này ghi là layer 4 đúng không ạ? Nhưng tôi không thích tên layer 4. Tôi thích là ghi là màu xanh được không ạ? Tích đúp vào, tôi ghi màu xanh. Được không ạ? Tôi tích vào đây tôi ghi màu vàng được không ạ? Đó, đặt tên nhảy có chuyên nghiệp hơn không em? Sau này chúng ta có 1000 layer. Nếu mà chúng ta đặt tên chuyên nghiệp thì cái người thừa hưởng cái layer của chúng ta ấy, làm việc cực kỳ sướng. Bởi vì chúng ta biết là chúng ta đang làm cái gì, cái hình ảnh nó nằm ở đâu để chuyển file cho người khác. Đối với dân mà thiết kế website thì chắc chắn cái này phải đặt tên đấy. Cái banner là cái gì, cái menu là cái gì, cái nội dung là gì thì cũng phải ghi ra, thì cái người ta biết là người ta chỉ cần cầm mình kéo thôi. Các bạn hiểu cái này chưa đã? Nên đặt tên càng chuyên nghiệp càng tốt. Nhưng đối với tôi thì hơi nẩm khởm tí, bởi vì tôi quản lý được. Ok, xong chưa? Hiểu cái bản chất của cái tên chưa? Rồi, tiếp theo chính là phần 4, chính là phần ghi. Em nhìn phần ghi chưa? Phần ghi là chọn toàn bộ cả layer đó. Đây phần màu ghi này. Bạn muốn chọn layer thì bạn phải chọn vào phần màu ghi. Có hiểu này không ạ? Ok. Nó có 4 phần nhá. Chốt chưa? Nó hỏi lại cái mắt biểu tượng. Sao em? Cái mắt biểu tượng thì nó hiểu ý nghĩa nó nhưng mà không tắt. hiểu. Cái mắt nó chỉ là giá trị mà khi em nhắm mắt lại thì em không nhìn thấy thôi. Ví dụ em muốn nhìn cái dưới thì em phải tắt đi để em nhìn. Và một ngày nào đó mà có một cái đối tượng mà nó thật là nhỏ tận dưới cùng, mà bây giờ em phải tắt đi để em chọn cái đối tượng em cho lên trên cùng. Đúng không ạ? Ok. Tính sao? Tại sao tôi tắt đi? Bởi vì là ví dụ tôi blend màu bằng một cái lớp layer này, được không ạ? Sau đó tôi phải tắt đi để tôi xem ảnh trước và sau. Em hiểu không ạ? Ok, đấy cũng là một cách. Xong chưa? Để tôi thấy rằng sự khác biệt giữa việc mà tôi chỉnh màu hay đổ màu hay làm gì đấy. Sau khi đã làm xong được cái phần chỉnh màu thì hôm nay chúng ta sẽ vào công cụ đầu tiên là công cụ phím V. Các bạn ghi đi công cụ phím V của
công cụ phím V của Photoshop. Bạn di qua cái biểu tượng này, nó chính là gì? Nhìn này ạ. Nó có tính năng là dịch chuyển và di chuyển đối tượng. Đầu tiên chúng ta ghi tạm thời cái tính năng nó đã. Phím V được ký hiệu là chuột đem, có tính năng dịch chuyển và di chuyển đối tượng. Rồi, mọi người ghi xong thì mọi người nhìn vào đây. Nào, bây giờ các bạn có đồng ý với tôi là tôi đang chọn layer màu xanh không ạ? Vậy tôi có thể cầm phím V, tôi kéo cái màu xanh xuống dưới một tí để nhìn được cái màu xanh lá cây được không ạ? Ok, tôi cầm tôi kéo xuống như này. Nhìn kéo lên chưa? Thì nhìn thấy màu xanh lá cây của tôi chưa? Ok, vậy thì cái này có tính năng là dịch chuyển và di chuyển. Và các bạn phải tưởng tượng rằng sau này cái miếng xanh của chúng ta có thể là ảnh, có thể là vector, có thể là đối tượng mà các bạn lấy từ vị trí này vị trí khác. Đúng không ạ? Xong chưa? Và tôi nói cho bạn biết là tại sao mà cái màu ghi này lại có giá trị, là khi tôi tích vào đây là có phải là chọn vào layer không ạ? Tôi sẽ tắt bỏ cái này đi. Chúng ta tắt mạng đi để cho nó đỡ ảnh hưởng. Đây ạ, các bạn nhìn này. Ôi, sao thế? Không xuất hiện à? Đây rồi, okay. Được rồi. Thì các bạn nhìn này. Khi mà chúng ta chọn vào cái màu xanh thì các bạn nhìn này, tôi chọn layer này nhá. Thì không nhất thiết phải tích vào màu xanh và chúng ta dịch chuyển như này đâu. Mà tôi có thể tích ra ngoài này. Ok, thì được rồi, tắt hẳn luôn. Ôi giời, nhiều mạng quá, nó tự bắt. Rồi, ok, được rồi, mọi người nhìn này. Vậy thì mọi người nhìn này chưa? Nếu chúng ta tích vào màu xanh, chúng ta có thể dịch chuyển được màu xanh. Nhưng nếu mà chúng ta chọn thẳng vào layer thì chúng ta có thể di ngoài này, nó vẫn dịch chuyển được. Mọi người hiểu về cách chọn layer chưa? Có nghĩa là không nhất thiết phải tích vào nó dịch chuyển như này, mà có thể ấn ra ngoài nó vẫn dịch chuyển được, bởi vì tôi đang chọn layer đấy. Mọi người hiểu cái này chưa? Bản chất của việc chọn layer nó rất quan trọng. Rồi bây giờ tôi muốn chọn màu xanh, tôi sẽ tích vào màu xanh, layer màu xanh, và tôi sẽ dịch chuyển màu xanh. Đúng không ạ? Bây giờ tôi muốn chọn màu vàng, tôi phải tích vào layer màu vàng. Vậy thì cứ chọn vào layer nào thì bạn phải chọn chính xác vào layer đó. Đúng không ạ? Ok. Vậy thì sau này cái này nó có thể là chữ, cái này có thể là sản phẩm, cái này có thể là background. Thì bạn muốn chọn vào đâu thì bạn phải chọn chính xác vào layer ấy cho tôi. Ví dụ tôi chọn màu đỏ, nhìn thấy vào chỗ này không ạ? Xong phần này chưa? Hiểu bản chất của cái này chưa đã? Vậy sau này có 1000 layer tính sao? Bây giờ mới chỉ có 4 layer thì chúng ta chọn rất dễ đúng không ạ? Nhưng sau này có 1000 layer thì các bạn yên tâm một điều rằng cái thanh layer này chúng ta sẽ rất là nhiều layer khác nhau. Vậy người ta có cách chọn nào không? Thì tôi sẽ chia sẻ cho bạn cách chọn đầu tiên, đó là bằng công cụ phím V. Nhìn thấy phím V chưa? Nhưng nó có biểu tượng là Auto Select. Auto Select là cách chọn tự động. Ok, các bạn tích vào đây cho tôi đã. Phím V chúng ta sẽ có các thuộc tính ở phần phía trên. Có nhìn thấy phần phía trên không ạ? Auto Select là chính là chọn tự động. Nào, tích vào đây nhá. Đây ạ, các bạn nhìn này, tôi tích vào đây một cái. Nhìn tích chưa? Thì cái này nó có một cái rất hay là khi bạn tích vào đây xong, bạn thích chọn vào layer nào thì bạn chỉ cần tích vào cái hình của nơi layer đó thôi là được. Ví dụ tôi đang ở màu đỏ, các bạn nhìn ra màu đỏ chưa? Nhìn nhá, tôi đang ở màu đỏ. Bây giờ tôi muốn sang màu vàng, tôi không nhất thiết phải tích sang layer màu vàng, mà tôi chỉ cần tích vào đây này. Nhìn này, em tự thấy tôi nhảy đến màu vàng chưa? Ok, và di chuyển. Tôi muốn màu xanh đúng không? Tích màu xanh, di chuyển. Tôi tích màu xanh này đúng không? Em thấy cái Auto Select chưa? Auto Select là giá trị chọn tự động. Bạn tích vào đâu sẽ chọn đối tượng đó. Hiểu cái bản chất Auto Select chưa? Rồi nhá, cách chọn được rồi nhá. Tiếp theo nào. Bây giờ bỏ Auto Select đi. Nhìn bỏ Auto Select chưa? Thì trong cái phần Auto Select đấy, người ta có một cái lệnh nữa là cách chọn đối tượng bằng lệnh Ctrl. Giữ phím Ctrl và tích vào đối tượng cần chọn là sẽ chọn vào đúng layer đó.
Ví dụ các bạn nhìn thấy tôi đang layer màu xanh chưa? Nhìn màu xanh nước biển này chưa? Tôi muốn chọn sang xanh lá cây thì tôi giữ phím Ctrl, tôi tích sang xanh lá cây. Em nhìn thấy tôi chọn là xanh lá cây chưa? Ok, tôi muốn chọn màu đỏ, nhìn đúng không ạ? Tôi giữ phím Ctrl, giữ Ctrl nhá. Tích vào màu đỏ sẽ dịch chuyển được màu đỏ. Ok, hiểu cái này chưa? Tôi muốn màu vàng, tôi giữ Ctrl và tôi tích màu vàng. Hiểu bản chất của cái này chưa á? Vậy thì hiểu cách chọn chưa? Vậy thì sau này có 1000 layer không quan trọng, giữ Ctrl tích vào cái nào chọn cái đấy thôi. Có thấy dễ không ạ? Xong chưa? Mọi người chọn xong chưa? Vậy thì Ctrl là cái gì? Thì chúng ta sẽ nhìn lên màn hình giúp tôi cái. Các bạn có nhìn thấy chữ Auto Select chỗ này không ạ? Tôi ấn Ctrl cho bạn xem nhé, ấn Ctrl này. Bạn nhìn thấy tự nhiên nó tích vào chỗ Auto Select chưa? Buông Ctrl ra thì lại không chọn nữa. Giữ Ctrl thì lại là tích vào, buông Ctrl ra lại không chọn nữa. Vậy thì cái phím Ctrl chính là chọn Auto Select tạm thời. Có hiểu không ạ? Có nghĩa là tôi tạm thời tôi chọn nó thì ok, tôi tích vào đây, phát tôi tích vào đây thì tôi chọn được layer nó. Hiểu cái này chưa? Rồi ok, tiếp theo. Vậy thì cách chọn người ta chỉ có giá trị như thế thôi. Giữ Ctrl tích vào màu đỏ. Không. Anh phải giữ Ctrl, anh tích thẳng vào cái màu đỏ cho em. Rồi, đấy thì chọn màu đỏ, giữ Ctrl tích vào màu xanh. Giữ Ctrl, đấy, tự chọn. Đấy, hiểu. Đấy anh hiểu cái Ctrl nhá. Ctrl chính là Auto Select tạm thời. Bạn giữ Ctrl có nghĩa là bạn đang Auto Select. Hiểu cái này không ạ? Và buông Ctrl ra thì lại không có gì. Và đây là một trong những cái lệnh mà tôi dùng nhiều nhất. Chứ tôi không bao giờ chọn cái này nữa nha. Cái này chỉ dành cho những người mới nhập môn thôi. Mới nhập môn cái này thích, tích vào đây chọn dễ. Không cần Ctrl, tay này đang bận ăn khoai. Hiểu không ạ? Ok, tôi chọn vào đây. Đúng rồi. Tiếp theo, các bạn nhìn này. Tiếp theo nhá. Để muốn chọn được layer nào đó, chúng ta sẽ có một cái phương pháp tiếp theo nữa là bạn chuột phải vào vị trí của đối tượng đó. Nhìn này, chuột phải vào vị trí của đối tượng đó và chọn là layer đầu tiên thì chính là nó. Tôi chỉ nói về cái cách chọn thôi nhá. Nhìn này, bạn muốn chọn màu đỏ đúng không? Nhìn đây đang là màu xanh chưa? Muốn chọn nó này, chuột phải vào màu đỏ, chọn vào layer đầu tiên. Nhìn nó chưa? Ok, chọn màu xanh đúng không? Chuột phải, chọn vào layer đầu tiên. Chọn nó chưa? Chuột phải chọn màu vàng đúng không? Chọn nó luôn, chuột phải chọn vào đây. Bạn thấy chọn chưa? Ok, chọn chán chưa? Xong phần này chưa đã? Cái này còn chưa đi xong mà. Riêng phím V còn phải giải quyết một đống này nữa mới xong được phím V của tôi đấy ạ. Và đừng bao giờ sốt ruột. Bởi vì ngày nào chúng ta sốt ruột chúng ta không làm được đâu. Cái này em càng chọn giỏi bao nhiêu, càng tốt bao nhiêu thì sau này em muốn có 1000 layer em như chơi, làm như chơi. Chứ còn về thẩm mỹ thì sau này bạn yên tâm, cái việc ấy tôi sẽ kiểm soát hết. Nào, ở đây nó sẽ chia hai phần cho các bạn, đó là phần layer và phần thứ hai là phần group. Thế nào gọi là layer và thế nào gọi là group? Đúng không ạ? Thì nước ngoài các bạn nhớ nhá. Lúc này tôi sẽ bỏ cái này đi được không ạ? Nào, cái miếng màu xanh tôi bỏ đi được không ạ? Bằng phím gì bạn biết không? Xóa đi bằng phím gì ạ? Có phải ấn nút đen không ạ? Ok, tôi không thích màu xanh này tôi xóa luôn. Tôi cũng thích màu vàng tôi xóa luôn. Và tôi cũng thích màu đỏ tôi xóa luôn. Nhưng cái cuối cùng tôi không xóa được, bởi vì là đây cuối cùng. Đồng ý không ạ? Và đây cuối cùng là không có xóa nhá. Xong chưa? Bắt đầu làm này. Tôi sẽ đi vượt cấp một tí và hôm nay tôi sẽ mượn một công cụ, đó là công cụ vùng tròn. Vùng tròn đó là hình vuông hoặc hình tròn. Cái này các bạn sẽ đi rất là chắc chắn. Tôi sẽ đi, tôi mượn nhá. Và cái này bảo là thấy vậy thì nắm nào để ấn được cái hình tròn hình vuông thì bạn nhìn này, ấn và giữ chuột. Nhìn ấn và giữ chuột không? Ấn và giữ chuột một lúc thì nó mới ra cái bảng cho các bạn. Có nhiều người tích một cái bảo nó ra, không ra đâu nhá. Tôi nói rất kỹ vào này rồi nhá. Nhìn này, tích và giữ chuột nó sẽ ra cái này. Đồng ý chưa? Tôi sẽ mượn một cái công cụ gọi là vùng chọn hình tròn. Tôi vẽ một cái vùng chọn hình tròn ra. Các bạn đồng ý tôi vẽ vùng chọn hình tròn chưa? Thì các bạn nhớ một điều rằng là mục đích của tôi là vẽ vùng chọn để làm gì ạ? Để tôi đổ màu. Tôi muốn tạo ra một cái đối tượng là hình tròn tôi và có một cái màu đó là màu xanh. Thì chúng ta lại phải quay trở lại bài đầu tiên của chúng ta là gì? Khi có vùng tròn thì sẽ có một layer mới.
và có một layer mới thì sẽ có một đối tượng mới nằm trên cái layer đó. Thì các bạn có vùng chọn rồi nhưng mà các bạn đã tạo layer chưa? Chưa. Đấy, câu chuyện này là câu chuyện phải nhắc đi nhắc lại khoảng 100 lần thì chúng ta sẽ nhớ lâu hơn. Ok, tích vào đây. Nhìn layer mới chưa? Rồi, hoàn thiện layer mới rồi. Và chúng ta đổ màu thì vùng chọn nó có một cái hay này. Nếu tôi tạo ra vùng chọn thì tôi đổ màu thì chỉ đổ màu trong vùng chọn thôi. Còn ngoài vùng chọn chúng ta sẽ không có cái hiện tượng gì xảy ra cả. Hiểu cái này chưa đã? Ok, đổ màu nhá. Alt Backspace đổ màu, được chưa? Và sau khi đổ màu xong thì bạn phải dùng một cái lệnh đó là Ctrl D để dứt cái lệnh vùng chọn. Ctrl D. Ctrl D. Nhìn thấy Ctrl D chưa? Rồi, dứt lệnh vùng chọn rồi. Vậy thì bây giờ các bạn nhìn này, tôi đồng ý các bạn nhìn nha, tôi cầm này tôi dịch chuyển đến đây được không ạ? Tôi dịch chuyển đây được không ạ? Tôi dịch chuyển đây được không ạ? Tôi dịch chuyển đây được không ạ? Nhìn này chưa? Nào tiếp theo này, chúng ta sẽ học về lệnh copy đối tượng. Các bạn ghi đi cách copy đối tượng trong Illustrator, trong Photoshop như sau. Để muốn copy một đối tượng trong Photoshop, chúng ta dùng lệnh Ctrl J là cách số 1 nhá. Ctrl J là copy nhá. Được chưa? Một cái lệnh này các bạn về nhà làm cho tôi khoảng 20 lần. Chúng ta làm 20 lần xong nó không thiệt đâu ạ. Làm 20 lần xong thì chúng ta mới đi được cái bài tiếp theo một cách dễ dàng hơn. Bởi vì bài sau tôi sẽ lại phải chia sẻ bạn tiếp. Nhìn này, các bạn nhìn cái này chưa? Chúng ta ấn vào Ctrl J chính là cách copy và copy trực tiếp từ đối tượng đó. Nên các bạn nhìn lên layer tôi đang có một chưa? Để ý cái này nhá. Nhìn này chưa? Ctrl J. Các bạn có thấy là thành hai không ạ? Và tôi kéo cái này ra ngoài bên cạnh. Có hai cái giống nhau rồi đấy. Xong cái này chưa? Rồi Ctrl J tiếp theo. Tôi có 3. Ok, Ctrl J tiếp theo tôi sẽ có 4. Và Ctrl J tiếp theo tôi sẽ có 5. Các bạn nhìn thấy tôi có 5 cái đối tượng màu xanh chưa? Hỏi thêm là lệnh đổ màu này tôi dùng phần Ctrl. Đúng rồi, anh còn nhớ cái lệnh là Alt Backspace và Ctrl và Backspace không ạ? Ctrl đen và Alt đen đấy ạ. Và nhưng mà anh đang chọn màu vàng, nền của anh cũng là màu vàng, anh có nhìn được không ạ? Hai cái nền, hai màu giống nhau đúng không ạ? Anh phải chọn màu khác nhau. Và phần thứ hai lại tiếp tục một giá trị nữa là anh lại quên giá trị đầu tiên của em. Quên giá trị đầu tiên nghĩa là sao ạ? Có nghĩa là khi có vùng chọn thì phải có một layer mới. Và có layer mới thì phải có một đối tượng mới nằm trên đó. Đúng không ạ? Nhưng lúc đó anh mới chỉ vẽ vùng chọn thôi mà anh đổ trực tiếp thì anh sẽ không dịch chuyển được đối tượng đâu ạ. Cách này trông thì rất đơn giản thôi, nhưng mà những người làm có siêu mấy thì vẫn bị quên là chuyện bình thường. Ok, mọi người hiểu cái này chưa đã? Để ý nào. Tại sao phải sinh ra group? Và tại sao phải sinh vào layer? Bởi vì lúc này tôi sẽ tắt bỏ cái này đã. Được không ạ? Rồi tiếp theo, nhìn này. Vậy thì trong cái giá trị về layer này nó sẽ có tương ứng với giá trị là tương. Đây, ví dụ tôi chọn ở đây. Các bạn nhìn nhá, để muốn chọn được nhiều layer, chúng ta sẽ chọn một, giữ shift kéo vào đây. Có phải chọn hết không ạ? Nhìn thấy chọn hết chưa? Ok, vậy thì có phải chọn như này không ạ? Và sau khi tôi chọn xong này, tôi thấy rằng cái này sẽ được là một cụm group, nên tôi sẽ ấn vào Ctrl G. Ctrl G là group lại để tôi sẽ cầm cái này ném sang cái kia, cầm cái này ném sang kia thì nó sẽ rất là nhanh. Được không ạ? Nào, để muốn chọn nhiều layer, chúng ta chọn vào layer đầu tiên, giữ shift, chọn vào đây cuối cùng, chọn hết layer, chừa cái background ra giúp tôi cái nhá. Có nhiều ông này tán cả background nó thì chết. Hiểu cái này chưa? Rồi, chọn được hết chưa? Rồi, có cách nào chọn không cần phải giữ shift và không cần phải bật layer không ạ? Nhìn chưa? Rồi ok, em có cách nào không? Chọn vào đối tượng này. Chọn hết đối tượng cần cho vào group và chọn đối tượng với Rồi ok, đây như này nhá. Cái việc group thì tính sao? Mình đang muốn hỏi là mình muốn chọn hai cái này thôi. Thì bây giờ mình muốn chọn hai thì có phải là chuột phải chọn cái đầu tiên thì có phải là nó ạ? Bây giờ bạn muốn chọn cái này đúng không ạ? Thì các bạn đồng ý với tôi là cái phím shift là phím thêm không? Ok, phím shift là thêm đúng không? Nhìn này, tôi chọn được cái này rồi nhá. Giữ shift ấn chặt vào.
Giữ chặt nhá, nhìn này. Chuột phải vào thằng thứ hai. Nhìn chọn cái layer đầu tiên chưa? Ok, tôi chọn được 2 layer. Ok, nhìn chưa? Tôi muốn chọn 3 layer thì bằng cách nào? Lại giữ shift. Nhìn giữ shift giữ chặt chưa? Chuột phải chọn cái này. Chọn được 3 layer. Giữ shift. Chuột phải chọn cái này, chọn được 4 layer. Nhìn chọn được 4 layer chưa? Bây giờ muốn chọn thêm cái này nữa thì có phải giữ shift không ạ? Chuột phải chọn nó thì có phải 5 layer không ạ? Nám này không thì bây giờ chúng ta sẽ đi các trường hợp đã, được không ạ? Hiểu phần này chưa? Nhưng bây giờ trong khi mà tôi chọn được 4 layer là bây giờ tôi muốn loại ông này được không ạ? Ok, lại giữ shift chuột phải chọn ông này nè. Loại nó, vậy thì shift là cộng thêm nhưng mà shift lần thứ hai làm loại trừ. Ok, hiểu phím shift chưa? Anh làm nó bị thiếu một giá trị là khi mà tạo ra là một layer cái vùng chọn đấy, anh tạo ra vùng chọn thì anh phải có một layer mới. Anh không có layer mới nên chính vì vậy mà nó bị trắng. Anh nhìn nó bị trắng trên cái layer màu đỏ của anh chưa? Đấy có nghĩa là khi anh vẽ một cái hình tròn trắng thì anh phải có một layer mới dành cho nó. Đấy là nguyên tắc nhé. Chúng ta phải nhắc đi nhắc lại với nhau khoảng 50 đến 100 lần. Đấy là chuyện đương nhiên thôi. Nên là khi mà sau này mọi người thành thục rồi, mọi người sẽ không bao giờ bị nhầm được. Bởi vì cái bài đầu tiên mọi người làm 50 đến 100 lần mà. Xong phần này chưa? Nào tiếp theo này, như này. Mình sẽ chọn từ đây đến đây cho nó nhanh. Bằng Ctrl G thì là group lại thì có phải trở thành một group không? Trông có gọn không ạ? Ok, sổ xuống thì có phải lại xuất hiện như này không ạ? Ok, ấn vào đây. Nhìn ngay biểu tượng sổ xuống của layer và bật như này chưa ạ? Bỏ group là Ctrl G là group và Ctrl Shift G thì thử xem nó có được không ạ? Ctrl Shift G chính là tag. Xong chưa? Thế bây giờ chúng ta bàn cái này nhá. Nhìn thấy cái chỗ layer chưa? Rồi, Ctrl G được không ạ? Nếu trường hợp của chúng ta đang để là layer, mọi người nhìn này, bây giờ đang chọn vào group nhá, thì chúng ta sẽ giữ Ctrl này. Mọi người có đồng ý với là giữ Ctrl và tích vào đối tượng sẽ chọn vào nó không ạ? Nào, giữ Ctrl tích vào đối tượng thì có phải auto select tích vào đây thì có phải chọn được nó không ạ? Nhưng khi lúc này đang là ưu tiên về là group nên bạn giữ Ctrl bạn tích vào đây thì chỉ chỉnh được group thôi, mà không chỉnh được cái đối tượng trong group đó. Mọi người thấy cấp độ ưu tiên của cái này chưa? Bởi vì tôi đang chọn là ưu tiên là group. Còn nếu mà bạn sổ xuống cái này là layer thì kể cả ông này trong group thì tôi giữ phím Ctrl tôi tích vào nó tôi vẫn chỉnh được. Mọi người hiểu cái bản chất của cái này chưa đã? Đấy, cái này rất quan trọng nhá. Bởi vì sau này tôi sẽ dạy cho bạn về thiết kế bố cục từ bằng group đấy. Và tại sao nó ảo diệu? Bởi vì cái này rất quan trọng. Hiểu phần này group layer chỗ này chưa? Rồi tiếp theo trong giá trị của chúng ta nó có một lệnh nữa là lệnh show transform. Các bạn ấn tích vào đây chưa? Cái phần show transform này cái dạng gọi là form dáng. Cái form dáng là cái hình thể không ạ? Thì khi mà tôi tích vào đây ngay tức nó sẽ tạo ra các đầu điểm chốt cho các bạn. Bởi vì tôi đang chọn layer 1 mà. Tích vào đây một cái thì ngay tức nó sẽ tạo ra các đầu điểm chốt là 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Có 8 đầu điểm chốt này sẽ tương ứng với giá trị là thay đổi kích thước của đối tượng. Ví dụ bạn cầm này bạn kéo lên trên, nhìn thấy không ạ? Ok, bạn lại kéo này xuống dưới. Bạn kéo xuống dưới, rồi bạn lại kéo lên trên. Bạn kéo sang phải, rồi bạn lại kéo sang trái. Bạn kéo sang trái, rồi bạn lại kéo sang phải. Ok, vậy thì kích thước của đối tượng có thể thay đổi được như này không ạ? Và trong quá trình khi thay đổi kích thước này thì cái lệnh show transform đó nó tương ứng với cái giá trị như sau, đó là lệnh Ctrl T. Các bạn ghi đi. Lệnh show transform này tương ứng với lệnh Ctrl T. Và Ctrl T chính là xuất sắc nhất, bởi vì tôi thường dùng cái lệnh Ctrl T chứ không bao giờ tôi dùng show transform này đâu ạ. Dùng show transform này cực kỳ khó chịu luôn. Bỏ đi nhá, nhìn này, bỏ đi được chưa? Bây giờ tôi muốn là Ctrl T cho cái hình này to lên được không ạ? Nhìn này, bạn sẽ giữ phím Ctrl, bạn tích vào đây thì có phải chọn vào nó mà.
Nhìn chưa? Bây giờ tôi muốn to lên thì tôi ấn vào Ctrl T. Nhìn Ctrl T chưa? Thì lúc này tôi muốn to cái hình này lên thì chúng ta sẽ ra góc của đối tượng, chúng ta kéo thay đổi hai chiều này, nhìn này. Giữ Shift là đồng dạng, giữ phím Alt là đồng tâm, Shift Alt là đồng dạng và đồng tâm. Ok, nhà tiếp lại làm lại nào, nhìn làm lại nào. Chọn vào đúng layer đúng không? Muốn thay đổi kích thước chúng ta ấn vào Ctrl T. Đấy là chắc chắn là chúng ta biết Ctrl T rồi. Rồi. Vừa rồi trong cái lệnh Ctrl T mình có chia sẻ cho bạn ở đây nó có các đầu điểm chốt là 1, 2, 3 4, 5, 6, 7, 8. Cái 8 đầu điểm chốt này tương ứng với giá trị là bạn thay đổi kích thước của từng chiều. Ví dụ chiều này chiều cao và cũng có thể kéo xuống dưới. Cái này kéo sang phải rồi cũng phải kéo sang trái, và kéo sang trái rồi này cũng kéo sang phải, kéo xuống dưới rồi này cũng phải kéo lên trên. Mọi người hiểu cái này chưa đã? Nhưng nếu đối tượng của chúng ta là hình ảnh, ví dụ mặt người, vật thể của chúng ta có thể là sản phẩm, thì tuyệt đối không bao giờ được quyền kéo một cách như này. Ví dụ bạn ra góc bạn có thể thay đổi hai chiều này thì nó sẽ bị méo về mặt tỷ lệ. Nên riêng người và chữ thì tuyệt đối không bao giờ được kéo nhảy. Mà khi kéo chúng ta phải giữ phím Shift. Phím Shift là đồng dạng. Khi kéo nhảy hình sẽ không bao giờ bị méo. Ok, giữ Shift là quan trọng nhá. Trong phần lệnh kéo này là giữ Shift là quan trọng. Và giữ phím Alt là đồng tâm. Vậy thì có phải Shift Alt là đồng dạng và đồng tâm không ạ? Ok. Đấy, hôm nay chúng ta chỉ cần học chỉ kéo ghép cái thứ này là được đúng không? Có nghĩa là phải nếu mà mặt người phải giữ Shift để nó không bị mất nét. Không phải là không bị mất nét mà khi em kéo là nó không bị méo, không bị bẹt xuống. Bởi vì ví dụ mặt người mà em kéo nhảy nó sẽ bị bẹt này. Cũng là kéo nhảy nhưng mà nhiều người không bao giờ kiểm soát được là mặt nhảy. Nên bị béo quá như này là không ổn đâu ạ. Nên là khi mình kéo thì mình phải giữ Shift thì nó sẽ đồng dạng đúng với tỷ lệ của hình hơn. Đặc biệt là nhiều lúc mà chúng ta còn đưa logo của sản phẩm vào mà chúng ta kéo nhảy là chết đấy. Hiểu cái này chưa? Và sau khi làm xong bạn thấy ok, nhìn đây làm xong chưa? Thấy ưng ý với cái kéo này rồi thì chúng ta ấn Enter là dứt lệnh. Enter chính là dứt lệnh cái lệnh Ctrl T đó. Xong chưa? Rồi nhá, Enter này. Xong phần này chưa? Rồi bây giờ tôi sẽ chia sẻ cho bạn tiếp theo lệnh đó là như sau. Các bạn ghi đi cách cho lên trên và xuống dưới đối tượng. Lúc này mình sẽ mượn một cái công cụ như sau là mình sẽ vẽ một cái vùng tròn. Sau đó mình đập ra một layer mới và mình đổ cái màu đầu tiên là màu xanh. Ctrl D là dứt cái lệnh vùng tròn. Mình có miếng màu xanh được chưa? Rồi, bây giờ mình lại vẽ một cái vùng chọn số 2, mình đặt vào đây. Và tất nhiên là có vùng chọn thì phải có gì ạ? Phải có layer mới. Và có layer mới thì sẽ phải có một đối tượng mới nằm trên đó. Tôi sẽ đổ một cái màu khác nữa cho các bạn dễ nhìn hơn. Ok, and backspace. Ctrl D là dứt lệnh vùng chọn. Có hai cái chưa? Rồi tiếp theo lập ra một layer mới nữa và tôi lại vẽ một cái vùng chọn mới. Đây ạ, tôi vẽ một vùng chọn và tôi chọn một cái màu vàng ạ. Đổ màu V, Ctrl D. Nào lúc này các bạn để ý nha, tôi có 3 cái màu này tương ứng với 3 đối tượng của chúng ta nằm trên cái layer. Vậy thì tôi muốn cái màu vàng của tôi xuống dưới một layer. Xuống dưới thì có phải là bạn cầm cái màu vàng bạn kéo cái này xuống dưới thì có phải là xuống dưới không ạ? Nhìn nhá, tôi cầm màu vàng là tôi kéo này. Chừng nào xuất hiện cái gạch ngang, em nhìn thấy xuất hiện gạch ngang chưa? Nhìn này, kéo xuống đây không được đâu nhá. Kéo xuống một tí nữa có nhìn thấy gạch ngang không ạ? Có nghĩa là bạn đã thành công rồi, bạn buông tay ra thì bạn nhìn thấy cái màu vàng xuống dưới màu tím chưa? Ok, để cho lên trên xuống dưới một layer chúng ta chỉ cần cầm cái layer đó kéo xuống dưới là xong. Đồng ý không ạ? Và mọi người để ý nhá, trong quy trình khi kéo, nhìn này, chúng ta phải trở về phím V chứ không phải trở về đây đâu nhá. Mọi người hiểu cái này chưa?
Để muốn kéo layer thì phải là phím B, chứ nhiều người đang dùng cái này cứ kéo lên làm sao kéo được. Nó phải rất là chuẩn chỉnh, bởi vì hôm nay chúng ta chỉ học phím B thôi, đúng không? Nào, vậy thì cái màu vàng muốn xuống dưới cái màu xanh thì có phải cầm cái layer màu vàng này kéo xuống dưới màu xanh không ạ? Chừng nào xuất hiện dấu gạch ngang, nhìn này, gạch ngang này, nhìn thấy gạch ngang trên layer chưa? Kéo lên tí hết, kéo xuống dưới này, có nhìn thấy gạch ngang không ạ? Thì có nghĩa thành công, bạn buông tay ra, bạn xin xuống dưới chưa? Ok, vậy thì bây giờ cho xuống dưới rồi, bây giờ có cho lên trên được không ạ? Lại cầm này, lại đưa lên trên, xuất hiện dấu gạch ngang, lên trên. Ok, lại cầm điểm này là gạch ngang. Vậy thì bạn biết là tôi cho lên trên xuống dưới chưa? Ok, hiểu cái bản chất của cái việc là cho lên trên và xuống dưới một layer chưa? Nhưng sau này có 1000 layer không thể làm trò này được. Có đồng ý không ạ? Bây giờ chúng ta trên mới chỉ có 3 layer, 4 layer thì kéo rất dễ, nhưng mà sau này có 1000 layer, bạn kéo được không? Còn đâu mới kéo được, đúng không? Nên người ta mới sinh ra lệnh để làm cho lên trên và xuống dưới layer bằng cách như sau. Các bạn nhìn này, để muốn cho một đối tượng lên trên và xuống dưới một layer có nghĩa là xuống dưới một lớp thôi, thì chúng ta dùng lệnh là Ctrl ngoặc vuông bên tay trái của bàn phím. Có nhìn thấy cái ngoặc vuông không ạ? Nhìn bàn phím chúng ta có dấu ngoặc vuông chưa? Dùng Ctrl và ngoặc vuông bên tay trái và bên tay phải. Nào các bạn nhìn này, dùng Ctrl ngoặc vuông bên tay trái là xuống dưới một layer, còn Ctrl ngoặc vuông bên tay phải là lên trên một layer. Đây à, cái ngoặc vuông đó chính là cái nút này đấy ạ. Không biết mọi người có nhìn thấy cái này không? Đây à, cái nút đó chính là cái nút này đấy ạ. Đây ngoặc vuông đấy ạ. Đây chỉ có hai đây, tại vì mình thấy nó vuông nên mình gọi là ngoặc vuông. Chứ còn nếu mà nó ghi là ngoặc tròn thì chắc là mình ghi ngoặc tròn luôn đấy. Nào các bạn nhìn này, sau khi các bạn ghi xong, các bạn để ý màn hình này, tôi sẽ cho này Ctrl ngoặc vuông bên tay trái, xuống dưới một layer, xuống dưới một layer, lên trên một layer là bên phải. Được chưa? Rồi, bây giờ tiếp theo chúng ta sẽ có lệnh là cho xuống dưới tất cả các layer. Thì người ta dùng lệnh là Ctrl Shift, ấn vào ngoặc vuông bên tay trái là xuống dưới tất cả các layer, và Ctrl Shift ngoặc vuông bên tay phải là lên trên tất cả các layer. Hiểu lên trên xuống dưới tất cả chưa? Rồi, Ctrl Shift thì xuống dưới tất cả và lên trên tất cả, còn Ctrl chỉ có một thôi. Xong chưa? Ok. Nào các bạn tiếp theo, tôi sẽ dạy bạn tiếp theo một cái nữa là trong cái lệnh F7 của chúng ta. F7 chúng ta là cái này đúng không ạ? Có nhìn này không ạ? Thì ở đây nó có một tiêu chí cực kỳ hay trong cái bảng layer của chúng ta. Nó có biểu tượng lower ở chỗ này, các bạn nhìn chỗ này chưa? Ở đây nó có một lệnh opacity, nhìn thấy opacity chưa? Thì cái opacity này chính là độ trong mờ của một đối tượng. Các bạn để ý nhá, để muốn làm ra độ trong mờ của một đối tượng thì các bạn sẽ nhìn vào lệnh opacity này của tôi, nhìn không ạ? Tôi sẽ tích xuống và tôi kéo vào đây một tí, thì bạn có nhìn thấy nó bị mờ đi 50% ạ? Nhìn này chưa? Nhìn là tích vào đây và kéo lên 100, được chưa? Kéo lại nào, nhìn nào. Để muốn tạo ra độ trong mờ của đối tượng, chúng ta chọn vào lệnh opacity trong bảng layer F7. Em có thấy trong nó xuống thì các màu nó sẽ đan xen với nhau không ạ? Nào các bạn sổ xuống này, bạn kéo này nhé. Ok, trong mờ nhìn thấy chưa? Mờ chưa? Rồi, tôi chọn màu tím, tôi cũng chọn mờ tiếp. Ok, thấy nó đan xen nhau chưa? Rồi tôi chọn màu xanh, tôi cũng chọn nó mờ tiếp, thì các bạn sẽ nhìn thấy tất cả màu nó sẽ nhuyễn vào nhau và trông sẽ hòa sắc rất tốt. Mọi người nhìn thấy hòa sắc chưa? Ok, đôi lúc khi người ta làm về màu, người ta chỉ cần hòa sắc đan xen những cái màu này để tạo ra những cái background cực kỳ hấp dẫn. Hiểu bản chất của cái việc này chưa đã? Ok, các bạn nhìn này. Vậy thì trong quy trình khi mà các bạn làm thì trong Photoshop chúng ta có hai phần. Phần thứ nhất là opacity và phần thứ hai là phần fill. Đây là sự khác biệt giữa hai chương trình Photoshop và Illustrator.
Inload của chúng ta cũng có opacity nhưng lại không có fill. Vậy thì nó khác nhau ở chỗ nào thì chúng ta sẽ trả lời ở câu hỏi sau. Đồng ý không ạ? Nào các bạn nhìn này. Vậy trong cái lệnh opacity của Photoshop nó có tính năng cực kỳ hay. Ví dụ tôi muốn cái này là 30%, chuột phải chọn vào layer, nhìn chỗ này không ạ? Muốn cái này opacity thì có phải kéo 30% hay ngồi phải kéo đây không ạ? Hay đánh thông số ở đây không ạ? Thay cho việc đấy không cần phải làm thế, chúng ta chỉ cần tích và chọn vào đúng layer, nhìn lên đúng layer chưa? Ấn số 3 trên bàn phím. Ấn số 3 trên bàn phím tự khắc cái này sẽ được 30%. Cái này ấn số 4 sẽ là 40%. Ấn số 5 sẽ là 50%, ấn số 6 sẽ là 60% và ấn số 7 sẽ là 70%. Nên là muốn nó mờ bằng bao nhiêu rất đơn giản, chỉ cần chọn đúng layer đó và ấn số thôi. Biết cái này chưa? Hiểu cái lệnh opacity này chưa? Rồi ok. Xong chưa? Rồi nha, tiếp tục này. Một ngày làm việc mà của chúng ta đã làm việc như này đã là rất là lâu rồi. Bắt buộc là chúng ta phải save file lại, bởi vì chúng ta mở file rồi nhưng chúng ta chưa save file. Save file để này để làm gì? Để còn đi về. Đi về để làm gì? Ngày mai chúng ta còn làm tiếp. Đúng không ạ? Các bạn đồng ý tôi điều đó không ạ? Vậy thì chúng ta mở file rồi thì bây giờ chúng ta sẽ save file. Save file bằng cách nào thì chúng ta sẽ chọn là file và chúng ta save nó lại bằng Ctrl S. Mở file rồi đúng không? Bây giờ là save file. Với cái save file của Photoshop này nó có định dạng đuôi như sau cho các bạn cần lưu ý. Ví dụ chúng ta ấn vào Save S là Ctrl S đây ạ. Với cái hình này chúng ta sẽ sinh ra một cái bảng, và cái bảng đấy thì bạn sẽ điền cho tôi mỗi cái thông số như sau. Ví dụ tôi để ra ngoài desktop, nhưng các bạn tuyệt đối không bao giờ để desktop, bởi vì lỗi win là chắc chắn sẽ mất ổ C. Ổ C chính là desktop đấy. Đồng ý không ạ? Chính xác. Lúc này tôi sẽ gõ vào đây là bài tập 1 BT1. Đây là bài 1 Photoshop mà. Photoshop. Ok. Được chưa? Và cái đuôi mà các bạn cần để ý nhiều nhất trong Photoshop chính là đuôi Photoshop. Đây là đuôi gốc của nó. Và nó sẽ ký hiệu là PSD, PDD và PSDT. Đây là file gốc của nó. Và sau khi mà chúng ta xếp xong thì nó sẽ yêu cầu là chúng ta ấn OK. Xong chưa? Thì cửa sổ đưa ra ngoài màn hình, bạn sẽ nhìn thấy một cái file bài tập. Nhìn bài tập chưa? Bài tập 1. Và nó có biểu tượng giống hệt như cái Photoshop này. Thì đây chính là file gốc. File này là file mà các bạn sẽ đưa cho khách hàng để chúng ta in ấn, để khách hàng có thể chỉnh sửa được. Và người ta có thể chỉnh sửa được bằng cái file này. Hiểu cái file này chưa? Rồi. Cách thứ hai mà các bạn cần phải xếp file ở dưới định dạng thứ hai, đó là định dạng bằng ảnh, là chỉ cho người ta nhìn thôi. Còn cái việc mà chỉnh sửa thì không. Thì người ta sẽ dùng lệnh là chọn là file và chọn vào Ctrl Shift S. Nhìn không ạ? Và sau khi làm xong này thì tôi sẽ chọn là tên là như này, nhưng đuôi không bao giờ được để như này nữa, mà đuôi phải là đuôi G. Nhìn đuôi G chưa? Ấn vào phím G thì ngay lập tức nó sẽ tự chạy đến cho bạn là JPEG, chính là đuôi ảnh đấy ạ. Và với cái ảnh này các bạn nhớ một điều rằng bạn chọn vào đuôi ảnh xong thì đây nó yêu cầu bạn có xếp không. Thì tôi xếp lại. Và xếp lại thì ở đây nó sẽ có một cái giá trị cho bạn chọn tiếp, đó là chất lượng ảnh có tốt không. Ví dụ 12 là ảnh tốt. Và yên tâm một điều rằng ảnh tốt mà xuất mà gửi cho khách hàng, nó in xử này nó không trả tiền đâu. Yên tâm chưa? Phần thứ hai, nếu mà muốn chuẩn chỉnh, xếp đi, đặt dấu bản quyền lên, ví dụ điện thoại, hoặc ghi demo chữ hơi trắng mờ đấy ạ. Yên tâm, không in được đâu nhá. Bây giờ trả tiền thì cứ đưa file. Đồng ý không ạ? Chúng ta sẽ có một nguyên tắc làm việc như sau. Tôi là người giới thiệu cho bạn. Cái người mà tôi giới thiệu cho bạn ấy có thể là bạn tôi nhá, cái người đấy là bạn tôi nhưng không phải là bạn của em. Đồng ý không ạ? Nên tóm lại làm với em vẫn phải có nguyên tắc, cứ đưa tiền thì sẽ có file. Bởi vì thứ nhất là chúng ta sẽ an toàn một cách khủng khiếp. Có nhiều người đi làm ngoài bị lừa rất là kinh khủng. Em cứ gửi file cho anh đi, sau anh hỗ trợ em gửi file cho anh đi để anh duyệt với sếp. Nếu mà sếp duyệt qua rồi ok, anh sẽ gửi tiền em. Nhưng mỗi tội nó đưa file phát in, mình có biết đâu. Các bạn có biết mà người ta in chưa? Có biết đâu mà nó in dữ rồi.
Thì trong khi đó chúng ta đã mất công mất sức, xong rồi thức đêm thức khuya, cũng mất file, đúng không ạ? Chúng ta làm nguyên tắc cái gì cũng tốt nha. Ok, xong chưa? Chúng ta ấn vào đây thì các bạn nhìn này, ở cửa sổ D chúng ta có một cái ảnh, cái này là file ảnh đấy ạ. Và bạn yên tâm một điều rằng đây là file mà tôi đã xuất ra. Bạn nhìn thấy màu chưa? Ok, file này là file để gửi cho khách hàng người ta xem demo để người ta duyệt ạ. Chứ đừng có gửi file Photoshop nhá. Có nhiều ông mà táng được file Photoshop mà mỗi tội nó không có phần mềm nó bật bằng kiểu gì. Các bạn hiểu cái file Photoshop chưa? Nên không bao giờ tôi gửi file cho khách hàng bằng cái đó. Đồng ý chưa? Rồi tiếp theo, và tất nhiên là ngày hôm nay đã kết thúc và chúng ta đã tắt bỏ đi. Đấy, tắt bỏ xong rồi ạ. Sáng ngày mai bắt đầu đi làm, phải làm tiếp, thiết kế tiếp, bởi vì đã thiết kế xong đâu, đúng không ạ? Thì các bạn nhìn này, người ta sẽ học về cách mở file. Mở file có hai định dạng là chúng ta chọn vào file và chọn vào Ctrl O. Ctrl O chính là mở file của chúng ta đây. Mở file này chia là hai loại. Mở thứ nhất là file gốc của chúng ta thiết kế hôm qua, và mở file thứ hai là mở file ảnh để chúng ta thiết kế. Các bạn đồng ý tôi có hai loại không ạ? Thiết kế Photoshop có cần mở ảnh không ạ? Vậy thì có hai loại nhá. Một là mở file gốc hôm qua tôi chưa làm xong, và mở file thứ hai là mở file ảnh để tôi thiết kế. Có hai loại. Và tôi ấn vào Ctrl O thì các bạn có đồng ý với tôi là nó để đâu ạ? Desktop không ạ? B B B B. Đây ạ, sắp đến rồi ạ. Bài tập 1 Photoshop. Có phải file này không em? Và tôi ấn open được không ạ? À, được rồi, vẫn chia đây rồi, đúng rồi, đúng file gốc rồi. Làm tiếp được không? À, cái màu vàng này nên dịch chuyển sang bên này một tí. Ok. Đồng ý chưa? Chuẩn cái này chưa đã? Rồi, file thứ hai, trong thiết kế các bạn có đồng ý tôi đây là background mà. Trong thiết kế có cần ảnh không em? Có cần ảnh không ạ? Có. Vậy thì lại chọn vào file và lại chọn vào Ctrl O. Có phải Ctrl O là mở file thiết kế và file thứ hai là mở file ảnh không ạ? Ok, chọn file ảnh. Và chọn mở file ảnh, tôi chọn vào computer và tôi chọn vào ổ E, tôi chọn vào phần thư viện ảnh. Và trong thư viện ảnh thì tôi khuyên các bạn một câu rằng là thư viện ảnh của bạn phải có các ngành nghề khác nhau. Có nhiều người làm về mỹ phẩm rất là tốt nhưng không đồng nghĩa việc làm về máy tính tốt đâu. Nên chúng ta muốn thiết kế tốt thì chúng ta phải làm tất cả những ngành nghề khác nhau thì chúng ta mới ngon được. Được không ạ? Tôi sẽ chọn vào một cái ảnh như này. À, tôi sẽ thấy rằng cái ảnh này, chọn gái xinh tí. Rồi, chọn gái xinh nhá. Rồi, xong chưa? Ấn open được không ạ? Rồi, bạn có nhìn không ạ? À, tôi mở được file ảnh. File này để tôi thiết kế đấy. File này là để tôi gì ạ? Thiết kế rồi. File này file ảnh để tôi kéo sang tôi thiết kế. Ctrl O lại mở thêm một cái nữa. Là các bạn nhìn đây chưa? Vậy các bạn có đồng ý với tôi là cái công cụ phím V này của chúng ta có tính năng là dịch chuyển đối tượng từ vị trí này đến vị trí khác không? Nhưng các bạn hiểu sâu sắc hơn thì nó chính là dịch chuyển từ file này sang file khác. Vậy thì tôi đang có một cái file như này, tôi lại có một cái file như thế này, tôi muốn kéo cái ông này sang bên này để tôi thiết kế, thì tôi phải làm nào? Thì bạn nhìn nhá, cách làm này. Đoạn này, cách này nó sẽ hơi khó hơn một tí, là mọi người để ý này. Chúng ta dùng công cụ phím V, tích vào nó, chắc chắn chọn rồi. Phần thứ hai, giữ chuột. Giữ chuột là gì? Tích và giữ này. Giữ yên. Mọi người biết giữ yên là như nào không ạ? Đừng có buông chuột ra nhé. Buông chuột ra là câu chuyện khác nhau rồi. Nào, giữ chuột. Giữ chuột chưa? Bắt đầu di chuột này. Chúng ta sẽ tích vào giữ chuột. À, giữ chuột thì nó mới đi được cái hình này, đúng không ạ? Ok. Và di sang cái tab mà mình đang thiết kế. Vẫn giữ chuột, đừng buông ra là không có được đâu nhá. Được chưa? Và sau khi mà bạn di vào giữa của màn hình của bản thiết kế của chúng ta có dấu cộng. Nhìn thấy dấu cộng chưa? Thì có nghĩa là thành công rồi đấy. Thì buông chuột được chưa? Nhìn cảnh đưa sang chưa? Ok, làm lại nhá. Nhìn nào, xóa đi. Là tích này. Tích và giữ chuột. Kéo sang tab số 2 phần thiết kế. Và di vào màn hình. Chừng nào xuất hiện dấu cộng có nghĩa là thành công. Ok, xong này chưa? Xong này chưa mọi người? Rồi, cách thứ hai. Cách thứ hai đơn giản hơn này. Chọn vào cái ảnh đầu tiên, Ctrl A. Ctrl A biết là chưa?
Ctrl A là chọn hết đấy. Mọi người đã bao giờ đi chụp ảnh xong rồi lấy ảnh từ trong cái máy ảnh của chúng ta ra máy tính chưa? Ctrl A là chọn hết tất cả những đống máy ảnh đó. Thì cái này cũng tương tự như vậy, là Ctrl A là chọn hết cái ảnh. Ctrl C là biết gì không ạ? Ok, vậy thì bây giờ sang cái file thiết kế của chúng ta ấn Ctrl V được không ạ? Nhìn này chưa? Hiểu cái này chưa đã? Rồi đây là cách thứ hai nhá. Cách thứ hai làm lại này. Ctrl A, Ctrl C. Và sang bên này thì Ctrl gì? Cách này nhàn hơn tí, đỡ phải kéo, đỡ phải đau tay. Đúng không ạ? Hiểu phần này chưa đã? Rồi tiếp theo. Cách thứ ba. Cách thứ ba là một trong những cách rất là hay, đó là xem ở nhiều giao diện. Có nghĩa là ba cái hình này bạn phải tích vào đây nó mới xuất hiện đúng không ạ? Thì người ta sẽ có một lệnh như sau là chọn vào Windows. Các bạn có nhìn cái này không ạ? Đây là giao diện nhá. Ví dụ bạn có 3 file thì bạn sẽ chọn 3 file chiều dọc này rồi, nhìn thấy không? Tích vào đây một cái. Em nhìn thấy 3 file nó tự xếp ngang ra chưa? Xếp ngang được không ạ? Dễ hơn đúng không ạ? Bây giờ em muốn cái người này sang này đúng không? Em nhìn cái này chưa? Nhìn này, có phải cái này không ạ? Cầm này, ném vào sang đây, kéo vào sang đây luôn. Được luôn. Có thấy cầm và kéo sang không ạ? Hiểu cái bản chất của cái việc mà xem nhiều cửa sổ nó có tính năng chưa? Cái tính năng này cực kỳ quan trọng trong việc chỉnh màu, để blend màu theo một cái ảnh khác mình phải nhìn, chứ mình không dựa vào trí tưởng tượng của mình đâu ạ. Xong chưa? Rồi tiếp theo nhá. Nào ok, cầm này, kéo sang. Xong. Xong chưa? Rồi tiếp theo chọn vào Windows và tôi trở về định dạng một màn hình. Có nhìn thấy một màn hình không ạ? Đấy, một màn hình chưa? Nào, thu nhỏ cái màn hình có phải ấn vào Ctrl trừ không ạ? Mọi người biết cái này chưa? Ctrl cộng biết chưa? Ctrl số 0 biết chưa ạ? Ok. Vậy thì khi mà đưa một tấm ảnh sang thì chúng ta bị xảy ra một trường hợp như sau, là cái tấm ảnh của chúng ta, một là bị to, hai là bị nhỏ. Vậy thì to hay nhỏ có liên quan đến Ctrl T không em? Nha. Vậy thì các bạn nhớ một điều rằng khi đưa một tấm ảnh sang to nhỏ chúng ta ấn vào Ctrl T. Nhìn thấy Ctrl T có các đầu điểm chốt chưa? Vậy thì khi kéo người này không bao giờ được quyền kéo nhảy nhá. Nhìn thấy kéo chưa? Nhìn thấy bị bẹt mặt chưa? Đấy, trường hợp này không có ship siết gì hết, bị dính nhảy ngay. Nhìn không ạ? Ok, vậy thì chúng ta sẽ ấn vào Ctrl T và chúng ta giữ ship, chúng ta giữ phím An như này thì có phải là chuẩn không ạ? Khi ưng ý rồi, ấn Enter. Kéo đối tượng sang phải. Bạn thấy ảnh của tôi lấy được chưa? Hiểu bản chất của cái này chưa đã? Ok. Thì bài ngày hôm nay chính là bài mở file và new file. Buổi sau tôi sẽ chia sẻ cho bạn là làm sản phẩm thật. Buổi sau là làm sản phẩm thật rồi. Ok. Mọi người hiểu cái này chưa đã? Ok, hy vọng rằng mọi người về nhà làm cho tôi khoảng 20 lần. Làm đi làm lại, đừng bao giờ nghĩ mình thuộc nhé. Bởi vì bài sau tôi sẽ có rất nhiều kiến thức khác đắp vào nó, nên bạn mà không làm thì bạn sẽ quên. Và tôi cũng nói chia sẻ thật sự cho bạn biết là nếu học tôi mà phong cách này nhá, bỏ 5 bài là chỉ muốn bỏ thôi. Có nghĩa là không chăm chỉ 5 bài, chỉ muốn bỏ. Bởi vì sao? Cực kỳ thiếu oxy. Bởi vì kiến thức tôi đến bài sau là tăng tốc cực kỳ kinh rồi đấy. Tôi cần các bạn chắc giai đoạn đầu này thì bạn phải chắc. Bạn chắc được giai đoạn đầu 5 bài đầu tiên, bạn yên tâm một điều rằng tôi có tăng 6 bài, 7 bài, bạn vô tư đi, bạn chắc chắn làm được việc. Hiểu cái này chưa đã? Nên về nhà tất nhiên ai cũng bận. Chúng ta chỉ rỗi về là mặt thời gian thôi, ok. Nhưng tôi khuyên các bạn một câu rằng đã quyết định đến đây và chúng ta có cơ hội gặp nhau như này thì các bạn nên chịu khó giúp tôi một tí. Tôi chỉ cần bạn chịu khó 5 bài đầu thôi. Còn 5 bài sau bạn học náng tráng một tí, tôi vẫn vô tư. Bởi vì lúc đấy bạn có nền tảng rồi. Còn bây giờ chưa có nền tảng đã lười thì sẽ không bao giờ làm đâu ạ. Nhá. Còn có nhiều người bảo lại mình muốn đi học Photoshop bởi vì mình muốn học chỉnh ảnh. Nhưng mà chỉnh ảnh sâu ấy thì người ta phải có vùng tròn. Tôi muốn chỉnh tông màu đẹp rồi, nhưng mà cái cây này tôi muốn nó sáng lên một tí thì tôi phải chọn được cái vùng chọn của cái cây. Vậy thì người ta mới chỉnh sâu sắc được. Chứ còn chỉnh bình thường mà cần gạt kéo một tí, vậy tôi thật cho bạn biết tôi dạy tí sau. Đồng ý không ạ? Ok. Nên muốn có cơ bản hay muốn bất cứ một cái gì đó thì cũng phải đi qua được những cái phần như Photoshop tôi vừa chia sẻ. Và tôi hy vọng rằng bạn phải quản lý cho tôi cái này. Đến buổi sau, trước khi vào bài mới tôi sẽ nhắc lại bài cũ
Và hy vọng rằng lúc đấy thì đừng có hỏi mà làm thế nào để đổ được màu và làm thế nào để chọn được đối tượng, bởi vì tôi nói rất kỹ cái này rồi. Ok. Buổi học ngày hôm nay các bạn có thể xem được video này trên kênh của tôi, nhưng sau này tất cả những video này sẽ không bao giờ public. Bạn yên tâm một điều rằng tôi chỉ cho public từ bài 1 đến bài 3 thôi, còn tất cả những phần còn lại sẽ không public. Ok. Còn những bạn nào mà đã học đồ họa thì lang thang trên YouTube thì chắc chắn sẽ gặp tôi nha. Các bạn yên tâm một điều như thế đi, bởi vì thực ra là trên YouTube thì tôi là người lang thang một tí là kiểu gì cũng vào tôi rồi. Ok. Kênh của tôi là kênh Design AZ. Hy vọng rằng các bạn sẽ biết kênh đó. Hôm nay mình sẽ về render cái bài này và up luôn trên tối nay. Nó hơi mất thời gian bởi vì cái này nó cũng render khoảng hơn 1 tiếng. Thì up luôn thì các bạn sẽ vào đó bạn xem lại cái bài cũ để buổi thứ 3 tuần sau chúng ta sẽ gặp nhau. Được không ạ? Hả? Đúng rồi, bài này sẽ nằm ở bài đầu tiên. Tại vì tôi up, tôi cho public luôn là chắc chắn là sẽ nằm ở đầu tiên.